Đấy chắc do tính còn trẻ con. Giờ vững vàng chưa? Vững vàng rồi. Đó, lỗi nhà trai tôi vậy á, không có nhường, chơi tới luôn. Trời ơi, rồi bây giờ có nhường không? Giờ chắc có rồi. Nhà trai tôi tình hình vậy đó, mà nhà gái thì sao nè? Em đã có một đứa con 3 tuổi, con ở với em và với ba mẹ em à. Trai gái vậy em? Dạ, bé trai anh. Phạm Bình Tâm, năm nay 30 tuổi, sinh ra và lớn lên tại Bình Phước. Nghề nghiệp đang làm tài xế xe cuốc. Lái xe cuốc là xe cuốc của mình hay là mình làm thuê cho người ta? Em làm thuê. Lái xe cuốc bao nhiêu năm rồi? Em lái chắc chục năm rồi. Chục năm vậy là giỏi rồi đó. Tâm ở Bình Phước với ai? Em đang sinh sống với ba mẹ, còn mấy anh thì ở riêng hết rồi. Vậy thì nhà mình có vườn cao su hay xoài, sầu riêng, măng cụt gì không? Điều với cao su. Điều cao su hả? Được nhiều không Tâm? Được mấy héc. Ôi mấy héc rồi nha. Nhà trai tôi có mấy héc cao su với điều. Hơi cao giọng nha. Lái xe cuốc chơi thôi. Rồi mời nhà gái giới thiệu về mình. Dạ em xin chào chị Ngọc Lan và chú Quyền Linh ạ. Em tên là Trịnh Thị Minh Thư. Em sinh năm 99. Hiện tại là em là nhân viên bảo vệ nhà hàng ạ. Là em ngồi đó là em ghi sổ sách với lại kiểm soát nhân viên ra về. Và hiện tại là em sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Là mình sống với gia đình mình luôn hay em sống một mình? Dạ em sống với gia đình ạ. Rồi em trai, ưu điểm khuyết điểm của mình thế nào? Nói cho bên Minh Thư nghe đi. Ưu điểm của em là hòa đồng, vui vẻ, biết nấu ăn. Những món như trứng chiên, thịt kho, cá kho. Biết làm việc nhà, biết làm việc đồng. Rồi còn nhà gái thì sao nè? Em là em có thể nấu được tất cả các món ăn nè. Wow. Em nấu ăn rất ngon nè. Còn nhược điểm của em là hơi vụng về vậy chị. Cứ vô bếp là không bể chén cùng bể ly. Không sao, miễn nấu ăn ngon, người khác ăn ngon là được rồi. Bể vài cái chén không sao cả. Ví dụ giờ Bình Phước tôi muốn rước dâu về được không hả nhà gái hả? Dạ được ạ. Được hả? Được. Tâm có vẻ hiền quá Tâm hả? Dạ em hơi ít nói. Ít nói. Vâng. Em có mấy mối tình rồi? Em có một đời vợ rồi. Hiện đã ly hôn rồi. Có con chưa? Dạ chưa. Chia tay bà xã mấy năm rồi Tâm? Chắc khoảng 6 năm rồi. 6 năm rồi? Dạ. Vậy là lâu rồi đó. Em lấy vợ năm 24 tuổi. Em lấy vợ chắc hơn năm rồi ly hôn. Trời đất ơi, sao lý do gì mà mới cưới con năm ly hôn? Do hai đứa hay cãi nhau. Không ai nhường ai hả? Dạ. Trời ơi. Đấy chắc do tính còn trẻ con. Giờ vững vàng chưa? Vững vàng rồi. Đó, lỗi nhà trai tôi vậy á, không có nhường, chơi tới luôn. Trời ơi, rồi bây giờ có nhường không? Giờ chắc có rồi. Nhà trai tôi tình hình vậy đó, mà nhà gái thì sao nè? Em đã có một đứa con 3 tuổi. Con ở với em và với ba mẹ em à. Trai hay gái vậy em? Dạ bé trai vậy anh. Em ly hôn lâu chưa cưng? Dạ cũng được 3 năm rồi ạ. Dạ do bạn đó là không chịu làm ăn á chị. Tối ngày là cứ đâm vào nhậu nhẹt với cờ bạc á chị. Tâm, bây giờ mình lấy vợ đi. Vợ có đứa con rồi dẫn về ở chung đó rồi Tâm thấy được không? Dạ được, vấn đề đó không sao. Nhà trai tôi đồng ý tất cả mọi thứ. Vấn đề có đủ tình yêu lớn hay không thôi. Chào em gái. Dạ em. Dạ Nãy nghe là bảo vệ hết hồn. Tưởng đâu đứng bảo vệ này kia chứ. Mặt mình có phải mặc đồng phục không cưng? Dạ có chị. Wow, chắc ngầu lắm ha. Thôi, đẹp gái xinh gái mà tướng cao ráo. Bây giờ em mong muốn có một người bạn trai như thế nào á? Là 50. 50. Không Nhất. gì? Không hút thuốc. Rồi. Không rượu bia. Không cờ bạc. Trai gái. Không hói. Không hối vô đây chi trời, ra ngon lành. Bên kia không có hối đâu sợ. Em chào chị. Cho em bỏ vô cái không hối luôn á. Tôi chỉ nhắc nhở mấy cô là cứ không hối không hối. Lấy về là càm ràm riết ta cũng hối à. Sao nhà gái chỉ có cái 50 đó thôi, em thấy mình đáp ứng được không? Em không hút thuốc. Có rượu bia không? Rượu bia thì có ít ít chị. Ít không? Ít ạ. Nói chung là muốn một người đàn ông đàng hoàng vậy đó. Em thì dễ tính lắm chị. Điều kiện bên đây đưa ra bên kia không có khó đâu. Đúng rồi. Bên kia đáp ứng yêu cầu được bên hết đây đó. hiền lành lắm bé ơi. Hiền lành lắm. Còn yêu cầu gì nữa không? Cao trên 1m65 chị. Em được có 1m65 rồi chị. Vừa đủ. Trời ơi, cái gì vừa đủ nó mới ngon. Hôm nay em đi với ai nè? Dạ em đi với chị họ của em ạ. Chào chị họ. Em chào chị. Dễ thương, hiền lành. Nếu mà có duyên thì cho nhau cơ hội. Em cảm ơn chị. Rồi, cảm ơn chị họ. Nhà trai đi với ai? Em đi với cháu, con của chị gái. Trời, con của chị gái mà lớn dữ vậy?
Dạ con chào tất cả chương trình nhé. Cứ ngồi xuống. đi em. Nay cậu lên tới đây thì hy vọng là cậu kiếm lại được một lửa của đời mình và đi với nhau đến trọn cuộc đời. Cậu ở nhà nhậu dữ không? Dạ cậu nhà thì hiền lành. Cậu gây lộn với hàng xóm không? Dạ không. Có cuốc cao su của ai không? Dạ cuốc cao su thì có nhưng mà là người ta thuê ạ. Rồi nói chung là cậu dễ thương, rất là hiền luôn. Đúng Thôi, rồi. mình mở rào cho hai bên gặp mặt. Đúng rồi. Thôi, Mở rào. Tới luôn Tâm. Bước tới nào. Mạnh dạn lên. Anh chào em, anh có món quà muốn tặng em. Hy vọng em thấy con gấu như thấy anh trong lòng. Dạ em cũng có món quà muốn tặng anh. Bạn gái gửi gắm cái gì đó? Nắng kia là của mặt trời, còn anh đã của ai rồi hay chưa? Mây kia là của hạt mưa, anh xem đã thích em chưa hay rồi? Minh Thư. Một tháng mình có thể gặp nhau mấy lần em? Khi nào anh rảnh rỗi thì mình gặp cho. Anh thì cũng có nhiều thời gian rảnh lắm. Một tháng chắc có thể gặp nhau 2-3 lần. Dạ được ạ. Rảnh lái xe cuốc chở đi chơi cũng được. Bây giờ Tâm nói quan điểm về hôn nhân gia đình cho bạn gái biết đi. Em chỉ cần một người vợ là biết làm việc nhà, đảm đang. Cái đó thì em làm được hết. Dạ. Em cần là một người chồng luôn quan tâm đến gia đình. Kinh tế vững vàng. Kinh tế anh thì vững vàng. Anh thì biết quan tâm đến gia đình. Con em thì như con anh thôi. Cái đó không vấn đề gì cả. Anh là con út á. Anh mong muốn em về làm dâu Bình Phước á. Em có đồng ý không? Dạ đồng ý nha. Bước tới nắm tay bạn gái, đứng gần hơn chút xíu đi. Nhát gái quá, tới gần luôn. Em thấy anh thấy em hơi run đấy. Nếu mình được đến với nhau thì khoảng bao lâu thì mình có thể kết hôn? Dạ khoảng 1 năm đến 2 năm mà. Rồi bây giờ hát tặng bạn gái một bài để thể hiện tài năng của mình nè. Thà yêu lấy một người bình thường, để đêm về thì thầm nhớ thương. Mặc cuộc đời này sao cũng được, ở quá khứ và cả hiện tại, yêu thương nào rồi cùng sẽ phai. Hết thuộc chị. Và nãy giờ thì qua câu chuyện thì mình thấy Tâm là một người đúng là có tâm đó với gia đình. Còn tùy quyết định của em thôi nha. Để tay vào nút bấm đi em gái. Nếu chúng ta thấy được là được, giống như bài hát sao cũng được, thà yêu lấy một người Bình thường để đêm về trằn trọc nhớ thương. Trằn trọc nhớ thương. Chuẩn bị 1, 2, 3. Chính thức các bạn này hẹn hò với nhau. Nắm tay nhau đi nào. Nắm Bắt kia tay. kìa em, nắm kia kìa. Mình không có ký hợp đồng gì hết á. Rồi mình quay lại, mình đứng nè, đó. Rồi, đúng rồi. Đó. Nào, nhẹ nhàng dán tóc bạn gái lên, hôn nụ hôn vô má cái coi. Hôn nhẹ quá. Nè, làm lại coi nè. Để cái tay qua bên kia. Đó. Trời ơi. Hôn nhẹ nhàng coi. Ôm nhau cái giao lưu coi nó cảm xúc sao nè. Ôm chặt coi Tâm. Chặt vô. Em gái này ôm chặt vô coi. Thấy sao? Ấm. Ấm hả? Đó. Em gái thấy sao? Dạ ấm Thấy anh. ấm áp không? Ấm Được áp. đó. Chúng tôi đã có thể kết nối được các bạn. Còn chuyện còn lại là do các bạn nha. Chúc các bạn mọi điều tốt đẹp nhất. Đây là phần quà gửi tặng các bạn. Đây là phần quà cho các bạn. Các bạn sẽ nhận được một phần quà của nhãn hàng Amity. Một bộ sản phẩm trọn gói, nước lau sàn, nước giặt xả, nước rửa tay, nước rửa chén. Nhãn hàng Amity sẽ đồng hành với các bạn trong cuộc sống. Amity, bàn nhỏ của mọi nhà. Nhãn hàng Aquasilin xin tặng mỗi bạn 1 năm sử dụng Aquasilin lăn nách không mùi đến từ châu Âu. Aquasilin lăn nách dược mỹ phẩm đến từ châu Âu, giúp khử mùi hôi, khô thoáng nách đến vài ngày. Cùng đặc tính không mùi, không cồn, không thâm nách, không ố vàng nách áo. Thích hợp sử dụng cho tất cả tình trạng hôi nách.
mồ hôi nách từ nhẹ đến nặng hoặc không có vấn đề vùng nách vẫn có thể dùng. Chương trình dành tặng hai bạn một phần quà nhỏ là gói Ruby của ứng dụng hẹn hò Speed Couple, vừa được ra mắt với những tính năng nâng niu tình yêu giúp cặp đôi hiểu và yêu nhau hơn. Xây dựng gia đình. Tại em bây giờ già rồi. Anh thấy sao anh? Không, em thấy bạn gái bên đó cũng được, có cái gì hậu đậu hay gì đó thẳng tính vậy. Em xin chào chị Cát Tường, nụ cười chị thật dễ thương muôn phần. Chào anh Linh rất dễ gần ạ. Cảm ơn em. Cảm ơn em. Gặp anh ở gặp người thân trong nhà. Chào khán giả gần xa. Em xin giới thiệu em là Huyền Trân ạ. Huyền Trân là tên ở nhà, còn Nguyễn Thị Hiền thì mới thật là tên em. Wow. Giới thiệu là có vần có thơ đàng hoàng đấy nghe. Ủa nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 29 tuổi, em làm nhân viên văn phòng. Rồi mời bạn trai. Dạ em chào anh Quyền Linh, em chào chị Cát Tường, chào tất cả mọi người, chào em bên kia. Em tên là Lê Thái Sơn, quê thì ở miền Bắc, nhưng mà gia đình vô Đồng Nai sống cũng lâu rồi. Và hiện tại thì đang làm việc ở Thủ Đức. Bạn năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em 36 tuổi. Cô bên kia 29. Anh làm công việc gì? Em làm thợ sửa xe. Xe Honda hay xe hơi em? Dạ xe Honda chị. Ủa mình sửa xe bao nhiêu lâu rồi? Dạ, cũng 10 năm, 11 năm gì rồi chị. Làm cho người ta hay là mình có chỗ sửa riêng? Dạ em mở tiệm lâu rồi chị ơi. Có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em có 2 mối tình rồi chị. Dạ. Lý do tại sao chia tay? Dạ tại vì chia tay không phải là tụi em tự chia tay mà gia đình bạn gái không có thích. Vì em không được may mắn như những người khác. Em bị tật một chân. Tức là ngày xưa mình bị em bị sốt bại liệt. Bị sốt bại liệt đúng không anh? Dạ. Từ hồi nhỏ luôn hả? Dạ, hồi năm em hơn 1 tuổi. Mấy người kia chia tay á là bởi vì cái khiếm khuyết trong cơ thể của anh hay là chia tay vì việc gì? Dạ chia tay vì vì em bị tật á. Nhưng mà họ đến với anh thì họ cũng đã nhận thấy từ lúc không đầu phải rồi. tức là gia đình người ta không có đồng ý, chứ còn cái người đó thì vẫn rất là thương. Người ta vẫn yêu anh. Dạ. Sao mình không vượt qua thử thách đó? Dạ nhiều khi tình yêu mà nhiều khi chưa có đủ lớn để vượt cho cái người đó vượt qua được á. À. Em có đặt nặng về ngoại hình người ta như thế nào không? Dạ không, ngoại hình không quan trọng. Bây giờ em đẹp rồi nên em bù lại. Rất là dễ thương. Mình nói chút xíu về bản thân mình đi, điểm mạnh và điểm yếu của mình. Hình như không có điểm mạnh nào. Em được cái là thích làm thơ. Còn điểm yếu thì vụng về, hậu đậu ạ. Với lại hay vô duyên. Vô duyên là vô duyên sao? Thấy dễ thương nãy giờ mà dạ, vô cứ duyên. thấy cái gì phô bày ra trước mắt không nên nói cũng nói thì. Vậy thì thẳng thắn chứ đâu gì vô dạ, duyên. giống như ngồi canh đồng nghiệp mới mà thấy người ta hơi nách em không chịu, em bị nách. Anh Quyền Linh anh thích những người nào thẳng thắn? Không có việc có những việc thẳng thắn, nhưng mà có những cái việc nó thuộc về tinh thần á thì cũng nên giấu cho người ta chút xíu, giống như chuyện hồi nãy vậy đó. Cũng nên tìm cách nào nói chứ không nên nói thẳng thắn như vậy. Dạ tại em vô duyên từ bé. Nhưng mà mình biết như vậy thì mình phải khắc phục chứ. Ví dụ như em ngồi kế bên có cái anh đó, anh ở dơ đi. Dạ. Thì có thể là em tỏ thái độ hay là em tìm cách nào nói cho tự nhiên đó. Ông này ông dơ quá, thấy ghê quá, thấy gớm quá. Dạ hôi thì phải nói hôi chứ anh. Trời ơi, trời. Là 29 năm rồi anh ơi, giờ khó đào tạo lắm, gì phải từ từ. Nhưng mà giờ chị nói nè, thực chất giờ muốn lấy chồng chưa? Dạ muốn rồi chị, mẹ cứ giục hoài. Mẹ giục hoài, mẹ nói sao? Không lấy chồng đừng về quê nữa, xấu hổ quá. Còn bây giờ muốn khi nào lấy chồng? Được thì năm nay luôn. Bây giờ hỏi kỹ một lần nữa nè, em yêu cầu em muốn người bạn trai của em là người như thế nào? Có chí làm ăn chị, rồi cũng nghiêm túc trong việc xây dựng gia đình. Tại em bây giờ già rồi. Anh thấy sao anh? Không, em thấy bạn gái bên đó cũng được, có cái gì hậu đậu hay gì đó, hay thẳng tính vậy. Cái đó cũng là một cái tốt, nhưng mà có cái mình nhiều khi mình phải xử lý cái tình huống cho nó khéo một tí thì cũng không sao. Khéo xíu thôi. Khéo, mình nói không có sai nhưng mà mình nói tại sai cái thời gian thôi. Đúng rồi, chính xác như vậy. Cái công việc anh thì ổn định rồi. Dạ. Còn quê mình ở đâu? Quê gốc của em thì ở ngoài Thanh Hóa, ở ngoài miền Bắc á. Còn em cũng gia đình Hóa. em thì sống ở Đồng Nai. Hai người này cùng quê rồi, cô bên đây cũng Thanh Hóa. Nhưng mà hỏi anh tí là bây giờ lấy vợ thì mình vẫn là sống ở Thủ Đức hả anh? Dạ em sống ở Thủ Đức mà chị. Cho nên đem vợ về tiệm sửa xe luôn hả? Có chỗ không? Không, tạm thời thì ở tiệm sửa xe luôn, nó cũng rộng mà chị. Em Người sửa xe hôi lắm anh ơi. Dạ. Không có đâu em. Nói Tại vì thật tiệm sửa xe mà thì đương nhiên rồi, cái chuyện đó là bình thường thôi. Nhưng mà mình khéo léo chút xíu thì nó sẽ cũng ok thôi, chứ đâu có gì đâu em. Đâu có được. Anh muốn người phụ nữ như thế nào?
Cái nhất là phải ngoan hiền, biết lễ phép với người lớn, dễ nghe dễ nói là được. Dễ bảo hả? Dạ. Anh có gia trưởng không? Không. Hồi nãy chị nghe em có nói là em không có quan trọng bề ngoài, đúng không? Nhưng mà thường phụ nữ thì em có đặt chiều cao mẫu người lý tưởng hay là cao lớn mập ốm hay là như thế nào? Mẫu bạn trai em thì cao 1m65 trở lên được rồi, không bị mùi cơ thể ạ. Thì nãy giờ có nghe cái kỹ vụ mùi quá vậy, sao cứ nhắc cái chuyện mùi em hoài? bị dị ứng mùi chị, em mà ngửi thấy mùi em chạy. Mùi thơm bên kia còn sửa xe nữa. Sửa xe là cái mùi xe thôi, về tối người ta tắm rửa. Hôm nay mình đi có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ, em có bạn thân của em. Chào em. Em chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh ạ. Em là bạn của bạn Hiền từ hồi cao đẳng đến bây giờ. Tính tình của bạn Hiền thì trước giờ bạn bè luôn nhận xét á là bạn ấy rất là hiền lành và thật thà. Nhưng mà những cái lời nói của bạn ấy á rất là chân thành và thành thật lắm, nên hầu như lúc nào cũng đem đến niềm vui cho mọi người hết á. Theo em cảm nhận á thì anh bên đây á cũng có vẻ như chững chạc và cũng có thể biết chia sẻ, có thể hướng đến tương lai được. Còn cái phần quyết định thì em để bạn Hiền suy nghĩ thôi. Thì mình hỏi ý kiến bên đây chút xíu xong rồi mình cho hai người gặp mặt ha. Dễ thương nè. Đôi khi á có những cái lúc mà mình nói thẳng nói thật quá đó, mình làm tổn thương người khác, em có nghĩ điều đó không? Dạ có. Xong em xin lỗi. Nói xong xin lỗi. Em vô duyên chưa sửa được. Nhưng mà dễ thương ở chỗ là em biết em vô duyên. Đúng rồi. Nhưng mà đôi khi ở một cái nơi đông người quá, cố gắng mà kiềm chế không được hả? Lâu lâu được, lâu lâu quên mất. Nhưng hỏi thật, anh có một chút khuyến khuyết về cơ thể. Dạ chắc có tài dị tướng anh. Có tài dị tướng không sao đúng không? Dạ. Để em xem. Em xem nữa ha. Thôi để chị xem trước cho ha. Chào chị Thơ. Trời ơi đẹp trai phong độ quá trời mà. Công việc ổn định. Đâu, anh nói bị gì đâu. Anh bị cái chân chút xíu thôi. Quan trọng là mình sống nhau thế nào thôi. Là công việc mình ổn định, Đúng bên đây rồi. chủ yếu là công việc ổn định. Tại vì lấy nhau về anh 36 là cũng lớn lắm rồi, cô này cũng 29 rồi. Rồi cũng cố gắng sớm sớm là mua cái nhà, chứ cô này ở chung xe, cổ kỵ mùi hôi. Mà cổ buồn buồn cổ ra trước tiệm, cô nói trời ơi hôi quá, hôi đồ là chết luôn á, cổ tự nhiên á. Không có tiệm sửa xe của em không có hôi đâu chị. Xong hôi, Dạ, hôi dọn- nhớt, hôi dầu mỡ rồi. Không có dọn dẹp sạch sẽ lắm. Nó cũng được, rồi hãy để tôi ráng. Nào chúng ta kéo màn lên. Rồi, 2 phút. Em có bó hoa tặng em. Cảm ơn anh. Bây giờ em có tưởng tượng gì về anh không? Dạ. Tưởng tượng anh quần áo hơi dơ, dầu nhớt. Cái đó là cái lúc làm việc thôi em. Còn ví dụ như mà đi chơi hay là đi tới những cái buổi như thế này thì cũng không đến nỗi đâu. Em đi đám hay đi tiệc với anh, em đi một người bên anh em có ngại không? Dạ em không ngại. Em đẹp rồi em bù cho anh. Vậy hả? Vậy được rồi. Qua đây thì anh cũng tặng em một bài hát. Tết này anh không thèm kéo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết này quên lại chị Tường Tết này anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu. Vì đã có em bên đời mong mây. Dạ em hiểu rồi. Là được rồi. Tại vì anh cũng rung quá, anh cũng rung quá cho nên quá. anh quên lại. Em đọc bài thơ tình yêu nào Đọc đi. bài thơ tặng ảnh đi. Em à, chị đọc giùm em. Cái gì vậy, sao chị đọc giùm là sao? Tại em run quá chị. Em đọc đi. Thôi em đọc đi chứ chị đọc thì đâu có được, em đọc đi. Dạ, bài thơ tình buồn. Tưởng đâu là tiếng ái tình bên người lay động tim mình chiều nay. Ngờ đâu chợt có một ngày, một câu người nói ta hay mất người. Ta về trả hết nụ cười, trả lời ân ái của người chiều nào. Bữa nay gặp gỡ đầu tiên mà Ai, sao ai? chọn bài thơ buồn quá vậy em? Dạ, đây là bài thơ thất tình đầu tiên. Thì anh nói câu cuối như thế này, anh với em thì cũng không ai cũng còn nhỏ nữa. Thôi thì mình sẽ cho nhau một cơ hội đi, để mình sẽ tìm hiểu nhau. Em bị dị ứng với mùi hả? Dạ. Bây giờ có cảm giác mùi gì chưa? Ai mà hồi nách là em biết ngay. Anh lên đừng có lại đứng gần ta đó. Qua lại có cảm giác mùi gì không? Dạ không, anh thơm ạ. Anh thơm hả? Cảm ơn em, may quá. Nào, chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Suy nghĩ thật kỹ nha. Anh ấy vừa nói là Tết nay anh không thèm kẹo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. 1. Tết nay anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu 2. vì đã có em đem lại nguồn đời, tô thêm vào tình người chan chứa vạn niềm yêu. 3.
Hết thời gian. Bắt tay lên. Nhìn thẳng vào mắt nhau coi. Tại anh lạnh quá. Cảm nhận được gì chưa? Khói lát nữa. Hôn nhau miếng coi có mùi gì không? Gì? Để sau ạ. Hửi miếng không được nữa, hửi thôi coi có mùi gì không? Gì vậy? Có mùi gì em? Dạ không bị hôi nách. Bạn trai thấy sao? Dạ được chị. Tao rất là thẳng thắn. Không, thật tình đây, nắm tay nắm luôn đi. Sao tự nhiên buông ra vậy? Đây, gửi tặng. Chết nhưng mà đàn ông ai cũng bài hết trơn á. Nhưng mà bài nhiều quá thì cũng mệt lắm chị. Để hỏi anh thử coi anh có bài không? Có không? Anh có bài không anh? Không, mình sống một mình, tại vì em là trước giờ làm tự lập mà em còn sinh viên rồi anh. Là em ở một mình thôi chứ không ai ở chung được em hết á. Tại em ở tầm bậy coi như rừng này tầm phá. Không, ý là em ở một mình tại vì cái tính của em là ở nhiều cái đồ đạc của em để đúng chỗ đúng nơi rồi, mà người khác vô để tùm lum rồi hai người hợp rồi đó, vậy là hiểu rồi đó. Tên là Nguyễn Trà Giang, năm nay em 24 tuổi. Hiện em đang làm lễ tân ở nha khoa Sài Gòn BH tại Biên Hòa, Đồng Nai ạ. Trà Giang, 24 tuổi, bạn làm nghề gì? Chào Linh và chào mọi người. Em tên là Trần Tuấn Dũng, năm nay em 27 tuổi. Quê em thì ở Nha Trang á. Hiện tại thì em đang làm nhân viên kiểm nhận tại trung tâm thương mại ở Gò Vấp anh. 27 tuổi, đã trải qua mấy mối tình rồi? Em thì trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ hai thì em theo người yêu á, mà vô trong này lập nghiệp luôn. Chứ hồi xưa là em không có dự định là vào trong này. Nhưng mà tại vì lúc đó yêu thì em mới theo người yêu vô đây luôn. Cũng được 2 năm thì không hợp thì em mới chia tay. Làm gì không hợp, quen nhau từ Nha Trang vô tới đây mà sao không hợp? Có nhiều cái lắm anh. Em nhiều khi bạn bên kia không tôn trọng em. Đi chơi với bạn bè gì đó, mình sơ suất một kỳ đó là cứ hay phân bì kêu là anh không là người kia đúng không? Thứ hai nữa là hay là la lối âm sầm tại đó luôn. La trước mặt mọi người luôn? La trước mặt mọi người luôn, cho nên kỳ quá, phụ nữ sao dữ vậy? Vậy mình nói chung đàn ông nói vậy thì mình cũng rút kinh nghiệm ha. Dạ. Quen mình đừng có so sánh người ta với người cũ, người ta ghét lắm. Dạ. Không vậy. Sở trường của em là gì nè? Dạ em cũng biết nấu ăn, em cũng biết hát nữa. Biết hát nữa? Dạ. Rồi bây giờ làm khúc cho xôm lên mọi người. Dạ, em xin hát gửi tặng tất cả mọi người ạ. Anh đưa em theo với, cầm tay em và đưa lối, đến nơi đâu em có thể bên anh trọn đời. Nơi yêu thương không phôi phai, được bên nhau mỗi sớm mai, quá xa xôi không anh ơi. Dạ em xin hết ạ. Rồi mình có mấy mối tình rồi? Dạ em thì trải qua 2 mối tình rồi. Mối tình gần nhất của em chia tay mới hơn 2 năm mà chị. Mình cũng có tìm hiểu nhưng mà không có gặp được người phù hợp á. Vậy em muốn tìm kiếm một người như thế nào? Hỏi tuổi chị. Phải hỏi Đã đi coi mình. tuổi hả? Dạ. Em tuổi gì? Dạ em tuổi thân á. Em tuổi thân, em tìm Dạ. tuổi hợp là tuổi gì? Dạ tuổi Tỵ, tuổi Ngọ, tuổi Mùi cũng hợp. Tỵ, Ngọ, Mùi, có không? Có anh. Em tuổi gì? Bên đó tuổi gì? Tuổi Tỵ rồi, ngon Rồi, luôn. ngon rồi. Rồi, ngon rồi. Được. Cái mẫu người của em là em lấy ba em làm thần tượng của mình đó chị. Rồi ba em sao? Dạ, ba em là quê gốc của miền Tây á, là thật thà chất phác lắm. Giống anh Quyền Linh. Dạ. siêng năng lắm mà tính toán rộng lượng nữa chị. Chịu khó làm ăn lắm. Bên đó thấy sao? Có ở nhà bên đó có coi tuổi coi đồ gì không bạn? Em thì em không quan trọng tuổi nhưng mà không biết là nhà... Chứ quan trọng nhất gì? Cái như về cái tính tình thôi lên. Không có làm mình trước mặt mọi người đúng không? Thứ nhất là phải tôn trọng mình. Cái thứ hai nữa là phải biết không có phân biệt được dạng như là giàu hay nghèo. Mình làm vấn đề chính là mình phải biết mình biết lo làm ăn, làm mình mới có sống được. Rồi cái thứ ba nữa là hiền lành, lễ phép, nhất là phải biết hiếu thảo với cha mẹ. Được không bên kia? Vậy là thấy bên kia Dạ. yêu cầu cũng đơn giản. Dạ. Mình thấy Đó, mình đáp ứng em được. làm được. Nhưng mà chị thấy em rất là duyên dáng nè, nói năng của mình làm tiếp tân mà, cũng Dạ. lanh lợi. Rồi làm ở đó thì cũng nhiều khách khứa ra vô, đàn ông cũng đông. Dạ. Sao mình lại không có tìm được ai? Tại cái khu của em làm bên khu VIP đó chị, là toàn là khách lớn tuổi. Lớn mới rụng răng hả, chứ còn người trẻ trẻ không ai tới khám răng hết Dạ, trơn. tại khu VIP làm nhiều á chị. Dạ, thường rụng răng nhiều. Thường rụng răng. Mình nãy giờ mình nói tính tình, mình nói tuổi Dạ. tác ha. Còn về ngoại hình em thích người đó là sao? Cao hơn em, cao khoảng 1m70 trở lên chị. Em cao nhiêu? Dạ, em cao có 1m6 à. Ốm mập gì cũng được hết trơn á chị. Miễn cao 1m70 trở lên là được. Dạ. Ốm dách được không? Hài hước vui vẻ. Dạ ốm thì mai mốt về mình chăm mập lên cũng được anh. Đúng rồi, dễ ẹt có gì đâu. Dạ. Nhưng mà chị nghe nãy giờ là nghe ưu điểm của em là nghe hát hay, nghe công việc, nghe mọi thứ. Nhưng mà mình cái nhược điểm của mình là gì em biết không? Hay nóng tính đó chị. Thí dụ như Ví dụ? chỗ đó em dọn dẹp sạch sẽ rồi á,
mà em thấy bài ra một cái là em làm. Trời chết nhưng mà đàn ông ai cũng bài hết trơn á. Nhưng mà bài nhiều quá thì cũng mệt lắm chị. Bây giờ hỏi ảnh thử coi ảnh có bài không. Có không? Anh có bài không anh? Không, mình sống một mình, tại vì em là trước giờ làm tự lập mà em còn sinh viên rồi anh. Là em ở một mình thôi chứ không ai ở chung được em hết á. Là em ở tầm bậy coi như rượu tay trong lớp phá. Không, ý là em ở một mình tại vì cái tính của em là ở nhiều khi đồ đạc của em để đúng chỗ đúng nơi rồi mà người khác vô để tùm lum. Rồi hai người hợp rồi đó, vậy là họ hiểu rồi đó. Công việc mình trong đây ổn định chưa? Dạ ổn rồi anh. Ổn hết rồi. Dạ. Bây giờ em có ưu điểm như thế nào và khuyết điểm thế nào? Thì em ưu điểm của em á thì là vui vẻ, hòa đồng, hát và thể thao. Khuyết điểm của em như thế nào? Khuyết điểm của em á là tò mò. Còn khoan xí. Đàn ông mà khuyết điểm hay tò mò là sao? Nhưng biết cái chuyện đó thì mình cũng hay là muốn tìm hiểu xem nó như thế nào. Ví dụ như bữa đó vợ về mình sẽ cái cái giỏ, hoặc là vợ đi tắm nào này lục bóp vợ coi cái dạ gì. đâu có chị, mấy đâu quyền riêng tư em. Tò mò. Không, tò mò chuyện khác vậy. Còn đối với cái chuyện riêng tư của mỗi người thì em trời ơi, không có được rồi nha. Muốn biết cái gì thì hỏi nha chứ. Có nào tò mò vô máy điện thoại của người yêu không? Chắc có rồi. Cái đó thì cũng chưa biết nữa. Đó thấy chưa, đâu có dám nói không đâu. Ưu điểm đó là em cũng hay hát, nhưng mà nói điểm là em hát có nhạc quen rồi. Em sẽ xin gửi tặng anh Quyền Linh, chị Cát Tường, bạn bên kia và toàn bộ khán giả một bài hát. Và tự nhiên tôi đang còn gọi là truy lùng cái vụ mà khuyết điểm, cái tự nhiên ổng vứt qua ổng hát tặng đủ. Khuyết điểm như đó chị. Ưu điểm bỏ qua cái vụ tò mò. Bỏ qua vụ tò mò đi chị. Không được lục bóp với là lục điện thoại nha. Thôi bỏ đi chị. Bỏ nha. Bỏ. Cái đó phải là có rồi đó, có mới bỏ đó. Dạ. Rồi anh Linh, anh cho em ôm một cái đi rồi hát tiếp lấy tự tin nè. Ok. Tự tin lên bạn. Đó. Rồi anh Linh cho em xin miếng nhạc á. Có luôn. Em không sao đi tìm đâu ra cho bằng anh. Trong muôn đêm trong vạn ngày đóng san tay nào ai. Tia laser chào thua nói gì đổ mô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one. Không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan chẳng gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Rồi, chúc mừng. Chúc mừng ca sĩ Nha Trang. Dạ em thấy bạn hát hay. Em nghĩ chắc anh bên đây hài hước vui lắm. Vậy là trúng ý em rồi. Dạ. Đúng rồi, dễ thương lắm. Có điều là như bạn trai bên bển. Cái gì vậy? Hello. Dạ. Chào anh. Mối tình mà em chỉ mới chia tay đó 2 năm đó là lý do tại sao em chia tay vậy? Dạ tại anh nói về quê lập nghiệp á anh. Ủa vậy mình thương yêu mình phải về quê luôn chứ. Nhà em có 2 chị em mà chị thì năm nay lấy chồng rồi, còn có em với mẹ tại cha cũng mới mất được 2 năm rồi. Thật ra phải ở với ở với mẹ. Nhà em ở đâu? Nhà em dưới Biên Hòa á anh. Hát thích. Cô kia dễ thương lắm ha. Nay bạn đi với ai vậy bạn trai? dạ em có đi với mẹ với em gái đó. Mẹ với em gái hả? Mới vô hôm qua đó anh. Chào cô. Cô chào Linh và Cát Tường. Dạ. Cô từ Nha Trang vô luôn á hả? Mới vô hôm 4 giờ sáng. 4 giờ sáng vô đây. Vô để tìm con dâu hả cô hả? Cô thấy bé cũng được. Dạ cũng được. Tính tình rồi nãy giờ nói cũng vui vẻ. Dạ. Chà, nhưng mà có cái điều hồi nãy giờ cô cho con cô đi ở rể không cô? Cô lập gia đình thì muốn tự lập hay làm sao cũng được, nhưng mà lâu lâu về thăm cô cũng được, chứ cô cũng ép đó, miễn là bạn gái là sao là lễ phép, rồi lâu lâu về thăm cô rồi vui vẻ là được thôi, hòa đồng với anh em rồi này kia là được. Dạ. Bên phía nhà cô thì anh em nó cũng đông lắm, miễn là được bên phía cô thấy là hiền lành là được rồi. Bên nhà trai là tương đối chấp nhận rồi đó. Còn mình hôm nay em có đi với ai không nè? Dạ em đi với anh bác sĩ làm chung nha khoa á chị. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Bác sĩ làm chung nãy giờ làm gì nhìn anh này căng quá vậy? Sao theo dõi dữ lắm hả? Dạ. Thấy tình hình sao? Thật sự ta thì em thấy anh nó cao ráo, có tri thức, chịu thương chịu khó, nhưng mà có được cái tính là hài hước, rất hợp với em Giang. Ủng hộ không? Dạ ủng hộ chứ. Hai bên có sự thuận lợi đầu tiên rồi đó. Vấn đề chỗ là chúng ta sẽ gặp nhau để xem tình yêu của họ có xuất phát từ những cái ánh mắt có đầu tiên không nha. Cần hỏi là mình phải hỏi luôn. Rồi kéo màn lên. Hồi hộp nha. Rồi anh có con thú này tặng cho em. Tại vì cái con chó nó thể hiện cho sự tình yêu của nó rất là thủy chung. Dạ em cảm ơn anh ạ. Rồi.
Ý tưởng là mình sẽ yêu trung thành với chó vậy hả? Lạ đó. Nói chung là anh sẽ chung thủy với em giống như là chó trung thành. Mà nói chung là dự tính của anh sẽ là lập nghiệp ở Sài Gòn, nhưng mà canh khoảng thời gian nào đó và mình sẽ về thăm gia đình. Nhưng mà em thì em lại thích nó sống riêng một mình thôi, có thể là gần cha mẹ hay gì đó, nhưng mà mình lại thích sống riêng chứ không thích sống chung. Bây giờ là bên kia là có một mình mẹ, không lẽ giờ bỏ mẹ Biên Hòa về đây chồng cũng khó đúng không? Dạ. Nếu mà em có nhà xong rồi thành phố xong rồi đưa mẹ về ở chung được không? Cái đó thì được thôi, nếu không có nhà là ok hết. Theo anh đó, nếu hai người yêu nhau thật sự ha, Dạ. bây giờ em là đưa mẹ về ở chung nhà với chị ông xã, rồi cái em đưa mẹ em về ở chung luôn, con hai bà sống với nhau để có bạn bè, hai người kia làm bạn, hai đứa em làm chồng vợ được không? Cái đó được á anh. Bốn người chung với nhà đẹp quá đúng không? Ổn không? Dạ nó vui tính anh anh. tính nhanh lắm, vậy đi. Đã có duyên trên này thì anh mong rằng á chúng ta có thể sẽ có một cái nợ. Gặp được anh thì em cũng rất là vui. Mong là mình sẽ cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Rồi chuẩn bị. Mình có 3 tiếng đếm để quyết định nha. Các bạn có đồng ý hẹn hò hay không? 3 2 1. Hết thời gian. Em bấm rồi đó mà nó không hiện lên á. Ủa mà sao bạn lại bấm, ảnh cũng chưa có chịu ở chung với mẹ bạn mà sao bạn bấm? Ví dụ mà hai người yêu nhau quá thì ảnh mới chấp nhận. Yêu nhau quá thì em có cuốn gói theo ảnh lên Sài Gòn luôn không? Dạ thôi em còn có mẹ. Hai người nắm tay. Hai người nắm tay để cảm nhận cái cảm giác sao? Ta anh lạnh ngắt à. Dạ, nói chung là thấy ấm thôi. Đấy còn cạnh này cũng không sao. Em thấy cao khoảng 1m68 trở lên là được. Không mập không gầy, vui vẻ và hay cười là được. Vì em là người hay cười, mà em cũng nói nhiều lắm. Cho nên là nếu mà anh ấy cười nhiều với em thì em xin giới thiệu, em là Phạm Ngọc Tuấn. Em đến từ Quảng Bình, năm nay em 28 tuổi. Ngày thì làm nhân viên văn phòng cho công ty cổ phần dược, còn tối về làm chủ quán nhậu. Ngồi đi bạn. Và mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Dạ em xin chào chị Cát Tường ạ, và chào em Quyền Linh và chào em bên kia ạ. Dạ em xin tự giới thiệu, em là Hoàng Lê ạ. Năm nay em 27 tuổi ạ. Em sinh ra và lớn lên ở Quảng Trị ạ, và hiện nay đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Bạn nói chậm như tưởng bạn nói tiếng nước ngoài, tiếng gì kìa. Dạ. Nói chậm một xíu nghe cho rõ ha. Hiện nay em là nhân viên kinh doanh quảng cáo và truyền thông. Tên gì bạn? Em là Hoàng Lê ạ. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi bạn Hoàng Lê? Em có 2 mối tình nhưng mà đều là đơn phương. Một mối tình là họ đơn phương em. Thật ra là đến khi mà tình yêu bắt đầu chớm nở, người ta tiến quá nhanh là bằng cách là cầm tay em, thế là em run quá, em sợ quá, em bỏ chạy luôn. Thì thôi luôn hả? Dạ đúng rồi ạ. Vậy là cũng tính vô một mối tình đó hả? Dạ. Mà sao thì... cầm tay mà sao bỏ chạy luôn vậy bạn? Tức là từ trước đến giờ mà nếu nói mà cầm tay con trai thì em chưa cầm tay con trai lần nào. Chưa hôn lần nào? Chưa. Dạ, chưa có nụ hôn đầu đời luôn. Bên kia anh nãy giờ nghe, Dạ. anh thấy sao nè? Thì đối với em thì cũng đã trải qua 2 mối tình rồi, cũng khá lâu ạ. Đối với mối tình thứ nhất thì cũng thời phổ thông nhưng mà cũng kéo dài đến 4 năm ạ. Sau khi chia tay thì nói chung là cũng quậy phá dữ lắm ạ. Ai quậy? Em quậy ạ. Em quậy gì? Em cùng ăn chơi, nhậu nhẹt, chơi đủ thứ ạ. Cả đồ rồi số đề, bài bạc. Trời đất ơi! Là mình buồn quá vậy? Mình buồn quá Dạ. mình chơi hả hay sao bạn? Dạ, thì lúc đó là em cũng buồn rồi, em cũng chán nản mọi thứ rồi em ăn chơi vậy ạ. Sau một thời gian thì em gặp đây một bạn gái, em từ bỏ tất cả mọi thứ để bắt đầu học lại. Ra trường một thời gian đi dạy ở trường trung học phổ thông ở Gia Lai ạ. Vì bạn gái sinh sống ở Sài Gòn này, em cũng bỏ công việc dạy ở ngoài Gia Lai rồi em vào Sài Gòn em lập nghiệp ạ. Sau khi chia tay bạn có trở về cái chuyện cũ không? Giờ là em chỉ thủ làm ăn ạ. Bên kia có muốn về làm bà chủ quán nhậu không? Thì em thấy là khả năng nhậu của em cũng rất là ok. Nhậu người ta đã từ bỏ rồi đó, còn rủ dạ rang không đi. phải, ý là em nói nhậu ok có nghĩa là em biết chừng mực. Em có thể nhậu mà có thể nửa cát không say. Mà em chưa bao giờ nhờ người khác chở về. Khi em nhậu em biết chừng mực, đến cái đoạn nào là em dừng được. Thì nếu mà nói về làm bà chủ quán nhậu thì có khả năng là mình có thể là Thôi về quản lý tài chính được ạ. Quản lý được ha? Dạ quản lý được. Có thể Vậy là ok rồi. nhiều người nhận xét em là một người tomboy và có một đặc biệt là
Em rất là thích thể thao mà đặc biệt là bóng đá. Em là fan cuồng nhiệt của MU luôn á. Em có đá không hay là em chỉ xem thôi? Dạ em có đá luôn. Có đá luôn? Dạ có đá luôn. Em đá ở vị trí nào? Dạ tiền vệ chị. Tiền vệ. Dạ Giữ ta. Rồi bữa nào đi đá banh với anh Quyền Linh nha. Anh đá dữ lắm. Dạ chắc là hy vọng cũng mong được như vậy hả chị? Em ơi, em Quảng Trị vào em hát một bài nào đó về Quảng Trị đi em. Thôi đến với chương trình này thì em cũng có một cái bài hát để chuẩn bị trước tặng cho bạn Nam và tặng cho chương trình. Rồi. Dạ. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau. Cảm ơn từng lời nói qua màu. Giấc mơ mình cùng xây đắp trao nhau. Nắm tay và đi hết cuộc đời. Em ở Quảng Bình hả? Dạ. Thế mạnh em nhất là gì? Đam mê thể thao. Cũng là bên này cũng là một fan của MU luôn đấy. Ồ. Bây giờ muốn người phụ nữ như thế nào? Giờ duyên tới nó tới à. Chứ chơi cho sao thì nhận vậy thôi. Nhưng mà có cả tính là được rồi. Vui vẻ nói nhiều. Không thích gì người phụ nữ? Xê xoa này, xăm nhuộm. Nhuộm tóc? Dạ. Nhuộm tóc mắc gì không thích? Phụ nữ ta Dạ nhuộm tóc không, đẹp nhuộm. chứ. Anh ơi có thể màu nào được anh có thể tùy màu nào. Nhuộm ở đây là ý em nói là nhuộm nó loe loẹt quá hả chị? Có đặt ra cái chuẩn người bạn nam của mình là như thế nào? Tiêu chuẩn đầu tiên mà đặt lên hàng đầu đối với em là hiếu thảo và lễ phép. Còn về sở thích thì cùng bóng đá với em là rất là ok rồi. Vì em có thể ngồi nói chuyện bóng đá với anh ấy còn cả ngày cũng không sao. Anh ấy cao khoảng 1m68 trở lên là được. Không mập không gầy, vui vẻ và hay cười là được. Vì em là người hay cười mà em cũng nói nhiều lắm. Cho nên là nếu mà anh ấy cười nhiều với em thì em không bị lạc lắm. Rồi được rồi, để chị coi. Chào chị. Nói chuyện sao mà rề không có sức sống gì trơn vậy? Thanh niên mạnh khỏe người ta mới dám lấy chứ. Con chuột bự lắm hả chị? Chuột đâu mà chuột lắc có chuột. Có là chuột mẹ đi ăn chưa về ạ? Giờ mình lấy vợ thì mình ở đâu? Em nghĩ là định cư ở Sài Gòn luôn. Có nhà cửa gì chưa? Có Dạ, tương lai sẽ mua. Bây giờ đang đi được đến bao nhiêu phần đường đến tới cái tương lai đó rồi? Vừa rồi thì em vừa mới mở rộng quán nên chắc là phải tầm cỡ khoảng 1 năm nữa mới có. Quán làm ăn ổn định không? Dạ ổn định chị. Đêm ít nhất thì cũng 15 bàn. Vậy là cũng ổn định rồi. Khi nào kết hôn được? Em nghĩ nếu mà chờ sự ổn định thì ở tầm 1 năm, còn không thì ra riêng cưới liền. Bao nhiêu nhân viên chạy bàn? Hiện tại thì đang 4, còn đang bảng tuyển thôi chứ có thấy ai vào. Rồi đây tuyển cho người nữa là 5. Được, ổn định. Có đi với người thân có không đi bạn? vai không em? Dạ đi với em họ. Dạ em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh ạ. Em thấy thì anh rất là hiền, nhìn rất là chất phác. Với lại nói chung là cũng chung cái sở thích bóng đá với chị Lê là thấy mừng lắm rồi. Tại vì rất là... Rồi lấy chồng mà chỉ mong có chung cái sở thích bóng đá thôi hả? Dạ, tại vì nói tới bóng đá là chị Lê chị nói suốt, chị nói không nghĩ cũng được nữa chị. Nên mà có người chung mình sẽ rất là mừng lắm. Cái mùa đá bóng rồi coi đá banh rồi coi gì cơm nước chồng con gì khỏi lo luôn hả? Dạ em mê thì em mê nhưng mà khi không mà coi trực tuyến được thì trực tiếp được thì em có thể coi gián tiếp. Và em thấy là hai người có xứng đôi với nhau không? Dạ thì em nghĩ là cái này là một phần là do chị Lê đó, nhưng mà theo em thì em thấy là hai người rất là hợp. Nói chung em cũng khó chịu, nói Rồi, chuyện bóng đá hoài em. cũng mệt đúng không? Không, em cũng đam mê nói đúng bóng đá không? anh. Cũng đam mê bóng đá. Em cũng nói chuyện bóng đá nhiều lắm anh. Nhưng mà gặp nhau nói chuyện tình yêu đừng nói chuyện Trời. bóng đá nha. Trời dễ thương quá nha. Chào bạn. Dạ. Nhìn rất dễ thương. Nãy giờ anh nghe cái giọng bên kia anh nghĩ là chắc già lắm. Dạ. Giọng chắc khô khan lắm. Bởi vì vậy cho nên em mới ế là cứ con trai mà thấy gặp mặt em là cứ nhìn mặt thì khác mà giọng thì khác à. Giọng và người nó khác nhau đấy. Dạ đúng rồi. Dễ thương. Anh chàng bên đây cũng rất là giỏi, thầy giáo nè, chủ quán nè, tức là Nấu ăn có ý ngon chí nữa, phấn nấu đấu ăn nè, rồi nấu ăn nữa. Rồi Mà xí nha, nói chuyện là tình yêu nha, không có bàn chuyện bóng đá nha. Rồi anh. 2 phút bắt đầu. Dạ. Dạ em chào anh. Anh gửi anh nha. Dạ em cảm ơn. Coi như lần đầu gặp. Dạ cảm ơn. Rồi. Em thấy em thế nào? Với anh thì anh cũng thích một con người phụ nữ thì có cá tính, vui vẻ, nói nhiều. Còn về sở thích thì anh cũng thấy giống anh đấy. Dạ, vài bữa dẫn em đi coi MU đá Không nói chuyện bóng đá. Yên tâm, chuẩn bị mua tivi về tài khoản tha hồ xem luôn. Vậy hả anh? Quán có tivi mở bóng đá luôn anh? Có luôn. Có nhuộm tóc, bên đó có nhuộm tóc. Dạ, đúng rồi. đấy là nhuộm tóc màu nhẹ nhàng, không phải là một cái màu mà nó nổi bật hay nó le loẹt quá anh. Dạ. Nên không Anh có sao. thích con gái tóc để tóc ngắn không? Thì cái chuyện tóc ngắn hay tóc dài thì anh không quan trọng. Cái đó là còn phụ thuộc vào cái điều kiện và môi trường làm việc của mỗi người nữa. Nếu mà có một vấn đề gì đó xảy ra thì anh có hay dùng hành động không hay là chỉ dùng lời nói thôi? Hồi giờ cũng quậy rồi cũng dữ lắm nhưng mà chưa có bao giờ đánh phụ nữ. Em muốn kết hôn thì em muốn sinh sống ở quê hay ở trong này? Dạ em đã xin ba mẹ vào đây định cư lập nghiệp trong này là em quyết định ở trong này rồi. Đó là ước mơ cùng của chỉ em. hướng nữa đấy. Nếu mà trong 1 năm thì mình định về quê thăm gia đình một năm mấy lần. Hiện tại thì 1 năm anh về quê đến 4 đến 5 lần rồi. Có thời gian rảnh là anh về liền.
Quảng Trị, Quảng Bình gần mà, chung Dạ. đường đi mà. Dạ đúng rồi. Đi xe máy cũng được anh. Rồi sắp tới chúng ta sẽ tính cái việc hôn nhân thế nào nếu mà hai người đồng ý hẹn hò với nhau? Gia đình em cho em thời gian, đó là từ đây đến tháng 6 năm tới Vậy hả? là phải quyết định xây dựng gia đình. Cho nên nếu được thì làm luôn. Làm luôn. Rồi, vậy đi cho nó gọn. Đúng rồi, cảm nhận cái người đối diện thế nào? Dạ em cũng hiền, có giàu nghị lực là thấy giống em rồi. Em cũng vào đây thì cũng lập nghiệp làm rất là nhiều nghề. Bây giờ thì cũng ổn định theo nghề kinh doanh. Có cùng sở thích thì cũng có thể nói chuyện được nhiều. Em cũng hay cười. Bạn Nam có hát một đoạn nào đó để mà tỏ tình với bạn gái? Hát đây chắc hát bài Tình Cây Và Đất. Đất vắng cây, đất ngừng ngừng hơi thở. Cây thiếu đất, cây song song với ai. Quên rồi. Thầy giáo nhút nhát quá nhỉ? Nào, chúng ta hãy bấm nha. chuẩn bị Suy nghĩ thật kỹ quyết định. đến với 3 tiếng đếm. 1 2. Bạn gái thấy tim mình đập như thế nào? Đập mạnh lắm anh. Đập mạnh lắm hả? Dạ. Còn bạn trai? Em thấy rung rồi anh. Và 3. Hết thời gian. Cô gái này chưa nắm tay chàng trai nào đấy. Tại em thấy giờ nó trái tay lắm anh, nằm chắc là sơ đấu ấy. Để cứ nắm đi, người ta chưa có cái nắm tay nào mà để nó đàng hoàng hết á. Thôi anh nắm tay em được chưa? Cảm thấy sao? Cảm giác lạnh lạnh, tim đập mạnh hơn. Không có bỏ chạy nữa nha. Rút kinh nghiệm rồi anh vậy cho nên bây giờ ế đến người. Ăn chơi dữ lắm mà. Dạ. Cái ban chơi rồi nhưng mà cũng ngại lắm anh chị. Kệ, nhưng mà người ta cái hôm nay là cái ngày đặc biệt. Không có sự chứng giám của là em nha. nhiều người. Không gì đâu mà giống hửi không? Bình thường mà anh, đang ngại á. Thấy hiền hiền về tắt điện rồi hiền nguyên hình á. Cái này nguy hiểm này. Ông này Mình hai tên vậy mình có hai lòng không anh? Cái hai lòng hay ba lòng nó không quan trọng đâu em, nó quan trọng là bạn có xứng đáng không. Quan trọng chứ. Nếu như hai lòng thì mình đã chia sẻ rồi. Mình chia một cái lòng của mình nó ra làm đôi là tình cảm nó cũng chia rồi, đúng không anh? Cho nên là nó quan trọng, đối với em thì nó quan trọng lắm. Dạ. Thì hiện anh nói là anh đã có một con 11 tuổi đúng không? Vậy mình đã kết hôn chưa? Dạ mình có. Dạ vậy anh cho em xin hỏi riêng một xíu là mình có kết hôn rồi, là mình có con với cái người kết hôn đó đúng không anh? Dạ đúng rồi, vì mình cần phải làm giấy tờ để cho con học. Ủa nếu mà đã kết hôn thì tại sao anh lại gọi là tai nạn? Là tại vì tức là nó là đứa con mà thật ra thì cái lúc đó thì là không mong muốn, vì thực sự là lúc đó mình không muốn lập gia đình. Nhưng mà vì mình nói chữ tai nạn nó có ngoặc kép, có thể bạn hiểu nhầm nó là tai nạn kiểu ấy. Tức là lúc đó thì mình chưa có gì cả, chưa thể chăm sóc được cho cô ấy, rồi chả làm được cái gì cả. Thế cưới nhau về đấy, rồi thì bạn hiểu điều gì đến nó sẽ đến thôi. Mời nhà trai. Xin chào bên con gái, mình là Trường Hùng, mình sinh năm 1985. Hiện tại mình là giáo viên dạy toán ở thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại nhà mình ở Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Nhà ở đâu Hùng? Dạ nhà em ở Bình Tân ạ. Bình Tân hả? Quận Bình Tân làm giáo viên. Dạ vâng ạ. Dạy cấp mấy? Dạ em dạy toán cấp 3. Cấp 3. Dạy trường nào thầy ơi? Dạ em dạy luyện thi đại học cho các bạn thi đại học hả chị? Dạ, tại nhà mình cũng ở Bình Tân. Mời nhà gái. Xin chào tất cả chương trình. Em chào chị Ngọc Lan, em chào chú Quyền Linh. Em thì là Thúy An, em 25 tuổi. Em đang công việc của em là đang bán hàng online, kinh doanh tự do. Ở đâu cơ? Dạ em ở Gò Vấp chị. Mình bán hàng tại Gò Vấp luôn. Dạ đúng rồi. Bán gì vậy Thúy An? Thì những cái mặt hàng con bán thì hôm nay cũng có một mặt hàng con mang đến đây để tặng cho chị Ngọc Lan, với tặng cho chú Quyền Linh và bạn nam bên kia. Và một cái sản phẩm nó hơi nhạy cảm một chút xíu, thì chú Quyền Linh với lại chị Ngọc Lan có muốn có cần mua thì con vẫn bán. Có quà là chú nhận mà, gì vậy con, gì mà nhạy cảm không? Thì cái sản phẩm của con là về sinh lý nam á chú. Vậy em tặng cho chị làm chi? Dạ thì để mai mốt mà chị có người yêu thì nếu như cần thì liên hệ với em.
Thôi con tặng cho bạn con bên đây Dạ đi con. không, cái em tặng không phải cái đó chú ơi. Cái Chú comment khỏi của lấy. chương trình tặng không phải cái đó chú. À, Chú tức là không có nhu cầu. quà này mang tới không phải là Dạ đúng sản phẩm rồi. sinh lý nam. Trời, hết hồn Dạ luôn á. nếu như mà cái đó thì có ai cần á thì liên hệ với em. À. Dạ rồi. Tặng mấy ông quay phim dưới kìa. Cái thằng ở máy chụp hình đó, thằng đó nó cần. Dạ anh quay phim với anh chụp hình có cần thì liên hệ số điện thoại em ha. Có cần thì em đọc, em cho số điện thoại luôn. Trời đất ơi. Thôi kệ, có nhận đi về chú tặng lại cho bạn chú thài phình tủng. Dạ chú ơi, nếu như mà bạn chú có cần mua thì gọi cho con nha. Rồi Để được cái rồi, gì để chú nói. Dạ. Chú của bạn tên Nghĩa cũng cần xài lắm. Bạn Thôi. chị cũng tên thầy Phình Tủng á, cũng cần lắm. Thôi bây giờ mình tiếp tới cái câu chuyện của mình đi. Ưu Mình điểm nói khuyết về- điểm là Đúng gì rồi. thầy giáo? Ưu điểm của em à? Ừ. Chắc là không có nhiều lắm. Chỉ là em có vẻ sống tình cảm thôi. Sống tình cảm. Dạ. Ưu điểm đó. Dạ, chỉ duy Đó nhất- cũng là khuyết điểm nha. Đôi khi mình sống quá tình cảm đó, rồi có một số người lợi dụng cái tình cảm đó, rồi mình thiệt hại rất là nhiều luôn á. Dạ nhưng mà em vẫn cảm thấy vui là được. Rồi. Còn gì nữa? Còn khuyết điểm của mình chắc có thể là chỉ hút thuốc à. Hút thuốc, hút nhiều không thầy Hùng? Dạ vì vấn đề công việc cộng với lại cái cuộc sống của mình nó hơi tẻ nhạt một xíu nên là mình sẽ dùng những cái điếu thuốc đó vào những lúc buồn đó anh. À, tẻ nhạt. Tức là thầy Hùng sống với ai ở nhà? Dạ mình sống một mình ở trong Sài Gòn. À, một mình một thôi. Dạ. Hơi cô Là đơn ở thầy nhà ha. của mình luôn. Dạ đúng rồi. Thành ra là một mình nên buồn hút thuốc đúng không? Dạ. Nó hơi tẻ nhạt đúng không? Dạ vâng ạ. Nhưng mà nếu mà có một người bạn gái kế bên thì sẽ bớt tẻ nhạt đi, rồi điếu thuốc đó bỏ đi luôn được không? Dạ được anh. Rồi. Mời nhà gái. Cái điểm mạnh của em là vui vẻ, hòa đồng, luôn luôn tạo niềm vui cho tất cả mọi người. Em luôn là tâm điểm của cuộc vui hết á. Còn cái nhược điểm của em là nóng tính, với lại là em hơi bị cáu gắt khi đói với khi ngủ. Người ta nói là xấu nết đói á, đúng không? Dạ đúng rồi, em rất là xấu. Thì thường hay là kêu cái tính là ưu điểm là biết sai là sẽ sửa, nhưng còn nhược điểm là chưa thấy bao giờ thấy mình sai hết trơn á. Hả? Nhược điểm là chưa bao giờ thấy mình sai Dạ, hả? nhược điểm là chưa bao giờ thấy mình sai hết trơn. Trời ơi, cũng luôn luôn đúng á. đặc sắc quá ha. Dạ, một là luôn luôn đúng, hai là em không có cái gì sai để em thấy mình sai á. Trời ơi trời. Hay vậy ta. Cô gái này thú vị lắm nha. Hay vậy ta. Nhưng mà đó là luôn luôn tạo niềm vui. Mọi người có thể tạo niềm vui cho thầy Chu Hùng nè. Bởi vì cuộc sống của thầy nói là hơi tẻ nhạt chút xíu nên hút thuốc đó. Mình tạo niềm vui cho thầy bỏ thuốc nha. Con cũng không biết sao nữa chú ơi, nhưng mà nếu mà được á, thì về á là con cho hút cái khác. Hút gì cưng? Hút em. Đừng hút thuốc nữa mà hút vào em đi. Đúng không chú? Trời ơi, quá trời quá đất rồi. Được. Thầy Hùng mình có mấy mối tình rồi? Mình chắc đường là tình duyên của mình đó. Dạ đường duyên của em thì chắc là em chỉ có một mối tình duy nhất thôi. Mối tình duy nhất là cách đây khoảng tầm 1 năm rưỡi. Mình gặp em ấy chỉ 3 lần thôi anh. Gặp 3 lần. Dạ. Mình gặp em ấy 3 lần. Cô ấy kém mình 8 tuổi, cô sinh năm 1993. Cô ở ngoài Ninh Thuận á. Thế là bọn mình chỉ gặp nhau được có 3 lần thôi. Nhưng mà có lẽ vì cái thời gian mà nó ngắn quá nên tình cảm của cô ấy không đủ lớn. Bị áp lực về gia đình nên là ba mẹ ngăn cản nên là cô ấy là không chịu được áp lực. Thế rồi mình nghĩ là nếu mà họ không hạnh phúc như vậy thì không nên cố cưỡng ép quá. Thế là mình quyết định là mình không gặp bạn ấy nữa. Tức là hai người gặp nhau 3 lần nhưng mà trong thời gian bao lâu? Dạ trong thời gian khoảng chừng 1 tháng rưỡi. Con tháng rưỡi thôi hả? Dạ đúng rồi. Vậy cũng chưa có sâu sắc gì lắm đúng không thầy Hùng? Không sâu sắc anh. Dạ chào thầy. Dạ. Dạ em nghe cái câu chuyện của thầy nó cũng lâm ly bi đát quá, các em phải bước qua. Rồi thầy quen bạn gái trong vòng tháng rưỡi hả thầy, gặp 3 lần hả thầy? Dạ đúng rồi. Sao bộ điều kiện địa lý nó trắc trở lắm hả thầy? Dạ không à. Cô ấy làm
bên váy cưới ở bên Phú Nhuận. Dạ. Và mình có viết một cái bài viết ở trên nhóm. Thế là cô ấy định làm quen với mình. Thì đầu tiên thì mình không có đồng ý kết bạn với cô ấy. Dạ. Nhưng mà vì sự nhiệt tình của cô ấy lớn quá, thế là tức là 2-3 lần ấy, thì lúc đó mình mới quyết định là thôi thì dành cho em ấy một cơ hội, cũng như là cho bản thân của mình một cơ hội. Dạ. Thế là mình sắp xếp thời gian và 16 giờ ngày hôm đó thì mình có nghỉ được một tiết đó, bé học sinh của mình nhà có việc, thế là mình chạy qua, thế là mình gặp cô ấy và tới bây giờ thì mình mới biết được là mình thương cổ, chứ thật ra thì cái khoảng thời gian hai người ở gần nhau nó ngắn quá. Tức là hai người sống với nhau rồi hả? Dạ không Không có, mới gặp 3 lần thôi. Gặp thôi hả? Dạ, mình mới gặp cô ấy có 3 lần, một lần ở Vincom Thủ Đức. Vậy thì đâu phải kể là mối tình đâu. Không, nhưng mình yêu cô ấy kinh khủng lắm, anh không cảm nhận yêu kinh khủng lắm hả? Tức là khi mất rồi mới phát hiện ra là yêu. Dạ đúng rồi, tức là sau đó khoảng 1 tháng rưỡi đó là gia đình ngăn cản. Cô bị bệnh có liên quan tới về vấn đề về tư duy. Nên là mình sợ có thể là tình cảm của mình đó sẽ làm cú sốc tinh thần cho cô ấy nữa. Thế là mình quyết định là thôi dừng lại để cho ba mẹ cô ấy chăm sóc cô ấy có vẻ sẽ tốt hơn. Rồi còn mối tình nào nữa không? Dạ không ạ. Ngày trước thì cái lúc mà thời bắt đầu là sinh viên học đại học á, thì lúc đó là mình chỉ giống như là chỉ cảm mến bạn ấy thôi, chứ nó không được gọi là yêu đương. Thầy có quen một cái mối tình nào sâu đậm, có sống với nhau không? Dạ có một tai nạn. Có một tai nạn là mình có một bé con trai, tức là chỉ là tai nạn có con đó. Tai nạn là sao? Mình trong có cơn con với say ta mà tại ta sao gọi là đến tai nạn? bên nhau, đúng không thầy? Cho quên đi nhưng đớn đau trong con tim. Rồi xong rồi cái tai nạn Tức là xảy lúc ra. đó mình còn rất trẻ, thì mình có một con trai 11 tuổi rồi. Rất trẻ là bao nhiêu tuổi thầy? Dạ lúc đó mình 24 tuổi rưỡi. 24 tuổi. Rồi tại sao lại gọi là tai nạn? Thì tức là không mong muốn xảy ra thì bọn mình có con. Không mong muốn, nhưng mà thầy với người đó yêu bao lâu? Dạ không yêu hả? Không yêu, tại sao lại có con là sao? Là lúc đó mình còn trẻ. Không chính là sao thầy? Tức là mình với cô ấy có quan hệ với nhau. Và nhưng mà không có yêu. Dạ đúng rồi. Có quen biết gì trước không? Dạ có quen. Bao lâu? Dạ chắc cũng được một vài tháng gì đó. Thì là cũng đã thì có tức quen rồi. là không có quen kiểu ấy, mà là bạn rồi biết rồi biết nhau rồi. Thì có một lần là đi uống bia rượu với bạn bè á, thế là chuyện đó xảy ra. Tức là đến với nhau trong cơn say. Rồi có bây giờ con ai nuôi? Dạ con cô ấy nuôi, và mình vẫn có trách nhiệm với con là trên tinh thần là tạm thời trên pháp luật là 18 tuổi, nhưng mà mình biết thì đó là con trai của mình, thì nghĩa là không chỉ là 18 tuổi mà còn phải suốt cuộc đời của mình nữa. Bao nhiêu tuổi rồi? Dạ con trai mình 11 tuổi. 11 tuổi. Thầy có thường xuyên gặp bé không? Dạ mình chỉ nói chuyện Zalo là nhiều. Theo Linh thế này thầy, mình không nên gọi là một cái tai nạn. Đó cũng là cái sai của mình mà, đúng không? Dạ, thật ra đúng mình rồi. nên nhận trách nhiệm đi. Thật ra đừng gọi là tai nạn. Mai mốt con trai đó nó lớn lên đó, đúng rồi, thấy thương nó, tội nghiệp nó. Nó ra đời trong cái hoàn cảnh bị tai nạn như thế nó không có vui đâu. Theo Linh là như thế. Dạ. Mình tránh cái từ đó đi. Hả? Sau này con mình nó lớn lên chắc chắn là sẽ về cội nguồn nó thôi. Đừng nó nghe rồi gặp ba nói chắc hồi xưa con sinh ra cũng bị tai nạn thôi. Thật ra làm cho bé sẽ tổn thương, và nó nghe đâu đó câu chuyện này nó sẽ tổn thương, nó tự ti á thầy. nha. Rồi ok. Thôi những cái chuyện cũ bỏ qua. Thật ra mình bây giờ mình bỏ hết những cái quá khứ qua một bên, nó qua hết rồi. Đó là những cái điều mà đôi khi tuổi trẻ nông nổi, hơi sai phép chút xíu, nhưng mình chấp nhận. Rồi Bây giờ mình sẽ nhà gái tìm hiểu xem nhà gái đưa có tình bao nhiêu duyên mối sao tình rồi? Bao nhiêu mối tình rồi cưng? Thì em cũng trải qua được 3 mối tình. Mối tình đầu tiên là cái thời đó còn quá nhỏ, cho nên là lóc chóc lắm, người ta thương mình thì mình không biết. Thì sau đó tới kế tiếp thì mối tình thứ hai thì lại
còn chưa có vững vàng công việc, cũng là chưa có kinh tế nữa, cho nên là tụi em cũng không có tới được với nhau. Nhưng mà cái mối tình thứ ba á, thì nó trớ trêu là bạn đã có gia đình rồi. Cho nên là khi phát hiện ra thì tụi em không có tiếp tục nữa. Tức là lúc yêu nhau em không biết. Dạ đúng rồi. Thì nhưng mà trớ trêu thêm một cái nữa là khi phát hiện ra bạn đã có gia đình thì em mới chia tay, rồi mới biết là em có em bé. Nhưng một điều ở đây là con em không phải là tai nạn. Con em đến với em là sự mong ước của em, và con em nó là một cái giống như là ông trời ông bù đắp cho em vậy đó. Nó là một thiên thần, nó là một cái bùa hộ mệnh dành cho em. Con đến với em là bao nhiêu sự may mắn nó đến. Tuy là mình không có một cái cuộc tình trọn vẹn, nhưng mà thay vào đó là mình có được một nàng công chúa rất là đáng yêu. Không có gì có thể bù đắp được cả. Con em là con trai hay con gái em? Dạ, con vừa mới nói công chúa luôn á chú ơi. Chú không nghe, con nói nhỏ quá chú xin lỗi. Dạ. Công chúa mấy tuổi rồi con? Dạ, công chúa con được 1 tuổi rồi chú. 1 tuổi. Dạ. Rồi. Như vậy là bên kia có một con gái. Dạ. Bên đây có một con trai. Mình cũng đã có con rồi ha. Chắc có lẽ mình cũng hiểu được tình yêu thế nào, mình có nhiều cái kinh nghiệm hơn để chúng ta có thể thiết lập cái mối quan hệ mới cho nó tốt đẹp hơn ha. Thôi. Bây giờ mình nói về tương lai đi. Mình nói về cái mẫu người lý tưởng của mình đi. Em mong muốn có một người yêu như thế nào? Một người yêu của em thì bây giờ cái sự đầu tiên và quan trọng nhất em cần là người đó phải đủ bao dung để yêu thương cả mẹ lẫn con. Chứ không phải mà chỉ cần em mà không cần con em thì em không cần. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là người đó không có hút thuốc. Cái thứ ba nữa là người đó không có được gia trưởng. Và cái vấn đề nữa là tại vì em chỉ sợ là về rồi cái không có yêu thương em bé, rồi lúc đó thì lại đổ vỡ một lần nữa thì em không muốn. Rồi. Bất kể người phụ nữ nào sau khi ly hôn và có con thì họ cũng đều mong muốn những điều như vậy. Bây giờ mình em nói em tên là Chu Hùng hả? Em là Trường Hùng ạ. Em 2 tên. Giấy khai sinh của em á là Trương Như Trong, sinh năm 1986, nhưng tên của em là Trường Hùng, sinh năm 85. Hay gọi là Chu Hùng hả? Trường ạ. Trường Hùng. Trường Hùng hả? Dạ vâng. Tức là tên ngoài là tên Hùng. Ở trường em gọi là tên gì? Dạ cũng là Hùng. Gọi là Hùng luôn. Dạ. Ok. Bây giờ mình mong muốn có một mối tình như thế nào? Một người yêu lý tưởng như thế nào? Theo mẫu người mong muốn của em thì thật ra nó không có mong muốn gì cả. Chỉ chẳng qua là hai người nhìn nhau cảm thấy có cảm giác, và cái theo em thì cái cảm giác đó nó quan trọng hơn mọi thứ. Đúng rồi, cảm xúc nó quan trọng ha. Không có cảm xúc mà mình có mong muốn cũng không được đâu ha. Rồi. Thầy ơi, vậy thầy có điều gì mà không thích ở phụ nữ không? Chắc là em phải xem là cái mức độ mà nó nghiêm trọng đến mức nào. Tức là ví dụ như là cái sở thích hoặc là một cái điều gì đó mà nó không hay từ cô ấy mà nó ảnh hưởng tới người khác thì lúc đó mới xem xét. Dạ. Chứ còn những đức tính hoặc là những cá tính gì đó của bạn ấy thì mình đáng được tôn trọng. Dạ. Rồi, ok. Thôi, em gái con thích cái mẫu hình lý tưởng đàn ông nó cao thấp hay là như thế nào con? Con thì cao thấp như thế nào cũng được hết, nhưng mà phải đẹp trai, phải sạch sẽ, và quan trọng là phải thơm. Đàn ông giờ chắc ở dơ lắm sao mà sao nó mong cầu vậy? Mong cầu lạ vậy ta. Sạch sẽ, thơm nữa hả? Nhưng mà cái này chú ơi, con nói trước là con mang cái này đến tặng không phải là vì con chê chú thôi, mà là thật sự là tại vì cái sản phẩm này là dành để là con tặng cho chú với chị Ngọc Lan. Rồi. Dạ. Chứ chú nói là yếu sinh lý không con? Dạ, yếu sinh lý thì gọi riêng cho con để con đọc số điện thoại cho. Chú có nhiều người bạn yếu sinh lý lắm. Vậy thì chú cứ gọi cho con á. Yếu sinh lý nữa. Dạ, vậy thì chú cứ nhấc máy lên gọi là 0907 503 021 liên hệ với con. 0907 503 021 để cho gia đình mình hạnh phúc hơn. Chú nha. Đắk Lắk.
Có những câu chuyện hậu trường mọi người mọi người không hiểu được dạ đâu. vậy thôi. Giờ con ở đây thì con cũng gửi hai cái món quà này. Rồi dạ, đây là cái món quà mà con đang bán là tinh dầu Dubai. Rồi. Dạ con thì cái này là con nhập trực tiếp từ Dubai về. Rồi, cảm ơn. Cái này là mùi của Nam con để gửi tặng chú. Đây Dạ. để chị để bên đây. Cảm ơn con nha. Dạ mà Rồi. ví dụ như mà chú bạn chú có ai mà cũng có cảm thấy hôi thì cứ liên hệ với con luôn. Hôi là người hôi hay sao? Thì cái này là tinh dầu là nó là không có chất cồn, còn nước hoa thì nó có cồn. Còn cái này là tinh Không, tức dầu là nó là mình xịt vô hay là sao? mình chấm chú, nó là cái dạng chấm. Để vô đâu? Nó ở trong đó mình sẽ mở ra, nó sẽ có một cái cây vặn, mình mở ra mình chấm lên những Chấm cái lên người đó hả? Dạ đúng rồi. Rồi chấm liền có nó hôi không? Dạ. Xài không? Thôi nói chơi thôi chứ hôi thì sáng giờ rồi. Mấy ông này ai yếu sinh lý. Kìa thấy sù lơ kìa. Đây nè chú, thì chú cứ thử đi. Để cái này có thể giữ luôn mùi đó. Nếu mà chú chấm vô cái áo xong rồi chú để vô tủ á, là để cả tuần luôn á. Rồi cảm ơn Dạ. con. Rồi cảm ơn em cứ để đó đi. Hồi xuống là đừng dành nha. Ok. Thôi bây giờ mình hỏi người thân coi. Mình thế nào? thân đi. Thầy Hùng đi với ai? Dạ em đi với hai bạn em. Rồi. Dạ. Xin mời. Mời đại diện nhà trai, mình có ý kiến chút xíu nào? Cái áo chật quá, mệt quá. Chú Quyền Linh ạ. chào Em chào con. chị Ngọc Lan ạ. Theo con nhận xét thì chị bên này nhìn dễ thương với nhỏ nhắn đáng yêu, nhưng mà với lại cái điều kiện của chị là không gia trưởng, thì cái đó thì con thấy là anh Hùng có thể làm được, bởi vì con hỏi anh ấy mấy lần rồi thì anh ấy cũng nói là những cái điều đó đàn ông là mình là phải bao dung thì mới được. Con nghe như vậy thôi là con biết là cái điều kiện của chị với là anh Hùng đáp ứng được rồi ạ. Rồi. Cảm ơn em. Cảm ơn em. Rồi. Cô gái mình đi với ai? Hôm nay thì vì cái lý do gia đình cho nên là em đến một mình. Không sao, có chị. Rồi, thôi được rồi. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt đi. Mở rào. Nền Thôi, nhã duyên mời dáng thầy đẹp Hùng đẽ. nha. Đây là không gian của thầy đó. Bắt đầu đi. Em chào anh. Rồi tặng em. Dạ. 37 năm đó. Lần đầu tiên trong đời mình đấy. Dạ em cảm ơn anh ạ. Đây chị giữ cho. Rồi. Dạ. Thì đây em cũng có món quà em gửi em tặng anh. Rồi, Ví dụ như trong trường học anh mà có dịp lễ gì mà cần quà thì liên hệ em, và em cung cấp phân phối luôn nha. Hỏi thầy có ai mà yếu thì giới thiệu luôn. Rồi thầy Hùng quay mặt qua kia nói chuyện với thầy. Đây đi chị. Dạ. Rồi nào, thoải mái vui vẻ lên, chúng ta tạo sự phấn khích cho mình thoải mái nói chuyện đi nào. Xin lỗi em tên gì ạ? Em tên là Thúy An. Quê bé ở đâu ạ? Dạ quê em ở Cần Thơ. Em gái miền Tây. Em lên trên này lâu chưa? Em lên trên này thì chắc cũng được khoảng tầm gì đó, mới được 7 năm thôi. Hiện tại bạn đang ở quận mấy? Dạ em đang ở quận Gò Vấp. Dạ. Cái công việc hiện tại của em là? Dạ em công việc hiện tại của em là bán hàng online và kinh doanh tự do. Thì em thấy hình như là mấy câu hỏi nãy giờ anh hỏi là em đã giới thiệu từ đầu chương trình rồi. Có nãy Chắc giờ là do anh không để ý ha. Thầy hồi hộp quá nên thầy nghe không rõ. Không phải đâu. Gặp một cái thầy Hùng siêu phách Không phải lạc. đâu con, bây giờ để chú nói nghe nè. Ở bên kia nói rất là nhỏ, bên đây không có nghe gì hết. Thật ra từ đầu dạ. cuối không có lúc nghe lúc không luôn á. Dạ. Vậy thì cho em xin hỏi một cái là tại sao mình lại hai tên nè? Dạ mình hai tên vì là một cái tên đó do ông cố nội của mình đặt. Dạ. Tức là ngày xưa ông cố nội á, thời còn vất vả lắm. Dạ. Thế là ba mẹ mới để mình cho ông cố nội. Ông cố nội của mình tức là ba của ông nội mình đó. Rồi đưa bổng cho mình. Dạ. Vậy mình hai tên vậy mình có hai lòng không anh? Cái hai lòng hay ba lòng nó không quan trọng đâu em. Nó quan trọng là bạn có xứng đáng không? Quan trọng chứ. Nếu như hai lòng thì mình đã chia sẻ rồi. Mình chia một cái lòng của mình nó ra làm đôi là tình cảm nó cũng chia rồi. Đúng không anh? Cho nên là nó quan trọng. Đối với em thì nó quan trọng lắm.
Dạ. Thì hiện anh nói là anh đã có một con 11 tuổi đúng không? Dạ vâng. Vậy mình đã kết hôn chưa? Dạ mình có. Dạ. Dạ, vậy anh cho em xin hỏi riêng một xíu là mình có kết hôn rồi, là mình có con với cái người kết hôn đó đúng không anh? Dạ đúng rồi. Vì mình cần phải làm giấy tờ để cho con học. Ủa nếu mà đã kết hôn thì tại sao anh lại gọi là tai nạn? Là tại vì tức là đó là đứa con mà thật ra thì cái lúc đó thì là không mong muốn, vì thực sự là lúc đó mình không muốn lập gia đình. Nhưng mà vì mình nói chữ tai nạn nó có ngoặc kép, có thể bạn hiểu nhầm nó là tai nạn kiểu ấy. Dạ. Tức là lúc đó thì mình chưa có gì cả, chưa thể chăm sóc được cho cô ấy, rồi chả làm được cái gì cả. Thế cưới nhau về đấy, rồi thì bạn hiểu rồi, điều gì đến nó sẽ đến thôi. Thế là mình biết điều đó, nên là lúc đó mình phải làm điều đó để cho ít nhất là con mình nó có bố có mẹ. Nhưng sau đó một thời gian thì mình phát hiện là nếu không có tình cảm thì không thể sống được với nhau. Còn riêng về cái quan niệm của em nha, thì không nhất thiết một đứa trẻ phải có bố có mẹ cùng nhau đâu. Nhưng quan trọng là cái cuộc sống của nó như thế nào. Tuy là con của em nó chỉ có một mình anh mẹ nó thôi, có một mình anh em thôi, nhưng mà chưa chắc gì những đứa con mà có bố có mẹ thì nó đã được như là đầy đủ và đầy đủ yêu thương như em. Ví dụ như là trong một cái mối quan hệ gia đình mà thà không có mẹ hoặc không có bố mà con mình nó đầy đủ vui vẻ, hạnh phúc, được đầy đủ yêu thương của ông bà, còn hơn là ở cùng bố cùng mẹ mà nhìn thấy bố mẹ không vui, cãi nhau, với lại là không nhìn thấy bố nó không yêu thương mẹ nó, thì như vậy thì sau này á, con anh nó sẽ như vậy, nó sẽ nhìn anh đối xử với mẹ nó như vậy thì nó sẽ bắt chước. Cho nên là em không có quan niệm là em bé phải nhất thiết phải có gia đình trọn vẹn, có bố có mẹ. Quan trọng là cái cuộc sống của nó như thế nào thôi, mình dành cuộc sống của nó như thế nào thôi anh. Anh nói là cái lúc đó là anh chưa có đủ điều kiện để lo cho mẹ của em bé. Vậy thì bây giờ thì anh đã đủ điều kiện nếu như mà anh bước tới hôn nhân không? Là nếu như anh bước tới hôn nhân thì anh có đủ điều kiện không, để anh nghe rồi, anh hiểu rồi. Dạ. Chỉ là anh muốn để trả lời cho bạn hài lòng. Dạ. Tức là theo quan điểm của anh thì như thế này. Nếu bạn đã yêu thương một ai đó, dạ, thì khi nào bạn lo lắng được cho người ta ra, thì lúc đó mới yêu thương người ta. Chứ không mà bạn chỉ yêu thương không rồi sau đó về, rồi sau đó sống với nhau mà nó thiếu lên thiếu xuống, rồi suy nghĩ này suy nghĩ kia thì nó không đảm bảo hạnh phúc đâu em. Anh đã bước lên chân lên đây, nghĩa là anh đã rất sẵn sàng rồi. Nhưng quan trọng, có cái quan trọng lắm luôn đó. Đó chính là cảm xúc. Dạ. Em thì kinh tế của em đã là mẹ đơn thân rồi, thì em đủ kinh tế vững vàng để lo cho mẹ con em rồi. Nhưng cái em hỏi ở đây, nếu trong tình yêu, tiền của đàn ông đặt ở đâu là tình cảm của đàn ông ở đấy. Cho nên em mới hỏi anh một câu đó, chứ không nhất thiết là em phải cần anh lo cho em bất cứ một cái gì cả. Vậy anh có điều gì muốn hỏi em nữa không? Không hả? Mà anh cho em hỏi là anh đang dạy trường nào? Anh đi giảng cho các bạn ấy thi đại học á, anh làm việc ở trung tâm. Còn với lại những gia đình nào mà cần luyện, ví dụ như là vào trường chuyên hoặc là muốn con vào những cái trường công mà lấy điểm cao hơn á, thì sẽ liên hệ làm việc với anh. Dạ. Kiểu vậy, đó là công việc của anh. Vậy nếu mà anh có uống rượu không? Dạ không à. Vậy thì anh có ngại quen với một người con gái là uống rượu bia không? Tại vì em nhậu khá là tốt, em nhậu rất là giỏi, và em cũng nói với chương trình là tìm cho em một người biết nhậu, để ví dụ như tụi em có một cái gì đó khó giải quyết, ví dụ hai đứa cãi nhau á, thì có thể là trong cơn say ta đến bên nhau để giải hòa một câu chuyện buồn gì đó, hoặc là hai đứa cãi nhau. Không, cái này là điều em nói đang thật sự mà. Có sĩ Hồ. Dạ vâng,
Tức là nhậu thì mình không biết nhậu. Vậy thì anh có ngại với một người bạn gái biết nhậu không? Nếu mình yêu cổ, nếu mình thương cổ thì cổ muốn làm gì cũng được hết. Còn riêng em, nếu em yêu thì em sẽ, nếu em có tiến xa với anh nha, nếu nha, thì một điều em bắt buộc luôn, nếu anh có tình cảm và có thương em thì bỏ thuốc. Em không thích đàn ông hút thuốc. Dạ. Còn nếu như anh không biết nhậu á thì về em tập anh nhậu. Tại vì nhà em á là em hiện tại bây giờ có khoảng 27 đến 30 hũ rượu. Mà rượu là tất cả đều là trái cây với về đa số là khỏe dành cho đàn ông thôi. Mà cứ mỗi ngày thì nếu như anh không biết nhậu thì mình một ngày 1 ly. Rồi tới ngày thứ 2 thì 2 ly chú nhờ. Ngày thứ 3 thì 3 ly. Cho chú 5 ly. Nghe thấy muốn xỉn rồi đó. Dạ. Đây. Một cô gái rất là cá tính ha. Bây giờ thì chúng ta nói về chuyện thử hỏi xem hai bên cái khoảng bao lâu thì mình có thể kết hôn được với nhau. Quan điểm bây giờ hai người đã có con rồi, nếu đến với nhau thì chúng ta có cần thêm con hay không, con trai là con gái, đặt luôn vấn đề thẳng thắn như nãy giờ luôn. Vậy thì theo như anh thì nếu như mà anh sau này về mà có đi xa hơn á, anh có quan niệm là con anh, con em, con chúng ta không? Không, thực ra thì cái chuyện con cái á, thậm chí là bạn ấy có thể có 4, 5, 6 đứa con gì cũng được. Vì nếu bạn nhìn theo chiều hướng tích cực thì nghĩa là mình có lời mà. Dạ. Với cô mẹ có thêm 3, 4 đứa con. Thật ra cái bạn có giỏi hay không, bạn có đáng được tôn trọng hay không, đó chính là bạn chịu được những thứ mà người khác không chịu được. Dạ. Đó là khi bạn có một thứ rất quan trọng, đó chính là tình cảm. Bạn có tình cảm rồi bạn sẽ giải quyết được toàn bộ vấn đề. Còn nếu không, nghĩa là không thể làm gì ai. Dạ, em cũng hiểu. Thì nếu như mà anh có dự định là khi mà đi xa hơn á, thì anh có dự định là khi nào là anh sẽ kết hôn tiếp không? Anh sẽ cưới em nếu anh yêu em sau 1 ngày, hoặc 2 ngày, hoặc 3 ngày, hoặc bất cứ lúc nào. Đó là trách nhiệm của anh. Nhưng anh phải yêu cái đã. Dạ. Còn em chấp nhận khi kết hôn nếu anh thương con em và anh có thể là, tại vì em đang, cái quan ngại của em là việc con em nó là con gái, cho nên khi mà em bước tiếp một cái mối quan hệ nữa thì em rất là ngại về cái vấn đề là vì con em là con gái. Anh phải hiểu là khi mà là con trai á, thì nó khác, mà là con gái thì nó khác. Và lý do tại sao khi mà em đến với chương trình này khi con em nó mới 1 tuổi thì đó là lý do là em muốn con em nếu mà có một cái mối quan hệ mới, khi người ta tới với em, khi con em nó còn nhỏ như vậy thì khi nó lớn, từ nhỏ cho tới lớn thì người ta sẽ đủ yêu thương với nó. Chứ có nhiều khi mà nó lớn quá, khi mà cái độ tuổi mà đã biết rồi đó, có nhiều đứa nó sẽ chấp nhận và có nhiều đứa nó sẽ không chấp nhận. Nhưng còn khi mà nếu nó lớn là nó chọn chứ hết, em hết quyền chọn rồi. Bây giờ là em chọn để người đàn ông nó có thể yêu thương cả hai mẹ con và có thể chăm sóc nó từ bé cùng em. Có còn gì trao đổi với nhau nữa hay không? Con thì con hết rồi chú. Dạ. Con có hết rồi đúng không? Dạ. Thầy Hùng có muốn đặt vấn đề gì bên nhà gái không? Dạ không ạ. Mình thấy đủ rồi thì Dạ. thôi mình quyết định thôi. Nào, tất cả ta để tay mình nút bấm phía sau. Dạ. Này phải không? Đúng rồi. Mình sau 3 tiếng đếm, chúng ta đủ để có bản lĩnh quyết định về cuộc đời của mình. 1, 2, 3. Hết thời gian. Không ai bấm cả. Các bạn cách xa nhau quá. Chúng tôi cũng thấy điều đó. Đó là lý do mà ông Mai bà Mối không nói gì thêm. Xa lắm. Độ tuổi cũng xa, suy nghĩ cũng xa, tất cả mọi thứ đều xa, rất xa.
Thôi bây giờ mình cũng cứ là những người bạn với nhau để có thể liên lạc, có thể mua thuốc yếu sinh lý hay là thuốc thơm gì đó, nước hoa rồi. nước hoa gì đó. Không, cái kia là bán đắt lắm á con. Dạ đúng rồi. Đúng rồi nữa. Dạ đúng rồi. Vậy đàn ông yếu sinh lý nhiều lắm hả ta? Dạ thì cũng theo, nhưng mà nếu như 100 khách hàng mà gọi đến cho con á thì khoảng con chốt khoảng được 90 khách hàng. Trời đất, đàn ông giờ tệ dữ vậy hả ta? Sao em sale giỏi vậy? Tại vì em có thể về đội của chị không? Chị ơi, bây giờ hình như là 80% là như vậy rồi đó. Trời ơi, vậy mà quay phim này hết rồi ông nội. Mấy anh quay phim cần thì liên hệ với em nha. Dạ hồi nãy em có đọc, em đọc số điện thoại lại là 09. Sĩ Hồ, Sĩ Hồ. Mua tặng chú Sĩ Hồ ra kìa. Ok, thôi thật ra thì tức là đến đây cũng đã có duyên rồi, không có phận với nhau, không hợp với nhau, ta thể là những người bạn để giúp nhau cùng tiến bộ, giúp nhau cùng phát triển nha. Một ngày nào đó chúng ta gặp nhau để uống cà phê với nhau, để chia sẻ với nhau nhiều điều hơn cuộc sống hơn nha. Dạ. Rồi, cảm ơn các bạn. Bây giờ thì chúng tôi sẽ gửi tặng các bạn những phần quà của chương trình. Đây là son Yurika do thép Vina QA, thép xây dựng Nhật Bản, gửi tặng cho em. Đây là cảm ơn chị. nhãn hàng Amity, nước rửa tay, nước rửa chén, nước lau sàn, nước giặt xả. Dạ, cảm ơn Đây chú. là cốt súp gà, một sản phẩm của Quốc Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị, dễ dàng hơn trong quá trình chế biến. Dạ. Đây là Toshiba lò nướng PLM Saka cái gì đó nãy tôi đọc rồi đó, tùm lum hết đó. Nói chung là nướng là chính, mà không nướng không chín, nước quá nó khét. Đây là cái quà gì đó tôi không biết, giữ lấy, giữ làm kỷ niệm nha. Chúc Dạ. thầy Hùng mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công, sớm tìm một nửa yêu thương của mình. Chúc cho con sẽ sớm tìm một nửa yêu thương của mình và mua may bán đắt. Dạ, con cảm ơn chú. Rồi. Cứ mình em thôi, À. chứ mà có người bên ngoài hoặc là có ai đó là gần gũi tiếp xúc thì em là luôn thơm tho sạch sẽ, luôn gọn gàng. Khi nào thì em tiến tới hôn nhân được? Nếu được thì có thể là cuối năm sau. Hả? Cuối năm sau chị. Cuối năm sau. Dạ. Rồi mình sẽ lập nghiệp ở dưới Củ Chi luôn. Dạ, nhà em thì được không gì được, chứ được cái bất động sản nhiều lắm chị. Bất động sản nhiều lắm. Dạ. Bản thân em được có được mấy cái? Bản thân em thì nhiều. Của em ở nhà chứ không nói Của em không có, của ba má không à. Của ba má không, tại đó là của riêng em kìa. Ba má không giữ được cái giữ, nhưng mà ba má biết tiết kiệm rồi, ngày xưa mua đất mua đai rồi nhiều lắm. Ở nhà có mấy anh chị em? Nhà em này có 2 em là út rồi, chị 2 là giáo viên. Vậy coi như là cũng là khó út thương nhờ út chịu rồi phải không? Dạ đúng rồi chị. Của ba má cũng như này sau này cũng của mình gì? Dạ. Rồi chuẩn bị sẵn sàng để mọi thứ để tiến tới hôn nhân chưa? Dạ ba má chuẩn bị 2 tỷ á. 2 tỷ. Dạ. Đám cưới không 2 tỷ? Không, đám cưới xong rồi cho đi lập nghiệp á. Cho 2 tỷ đi đám cưới, lấy Dạ. vợ đúng không? Dạ. Mà má dữ lắm hả? Giữ mà chằn lắm. Chằn lắm hả? Nói tiếng dữ thì không hay lắm, bị Nhưng nó mà chằn. má có đưa ra cái tiêu chuẩn con gái con dâu như thế nào không? Má nói thì cứ chọn giống má được rồi. Trời đất ơi. Bởi vì hai ngổ vậy gặp nhau có lẽ cũng vui lắm. Rồi có làm dâu không? Muốn làm muốn không chị, em có trang trại riêng mà. Em có trang. Rồi bây giờ hai bạn đã có mặt trên sân khấu rồi ha. Chúng ta nói lớn lên cho hai bên cùng nghe luôn. Dạ. Mời bạn nam giới thiệu về mình. Dạ, xin chào ông Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn nữ, chào tất cả các bạn. Mình tên là Nguyễn Minh Tân, mình 38 tuổi, mình đến từ Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay mình rất là vui và hạnh phúc khi được tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò và được giao lưu cùng tất cả các bạn. Tân làm nghề gì Tân? Dạ em công việc chính của em là nhân viên văn phòng. Nhân viên văn phòng, quê ở Củ Chi luôn. Dạ. Sống tại Củ Chi, làm việc ở đâu? Nay em không còn viên văn nữa, em về làm phát triển trang trại ạ. Phát triển gì? Trang trại. Làm trang trại Củ Chi luôn. Đúng rồi, Củ Chi ạ. Rồi. Là mình làm riêng cho mình luôn á hả em? Dạ đúng rồi chị, em làm riêng cho em ạ. Rồi. Mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, xin chào chị Cát Tường, em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Xin chào anh bên cạnh và tất Chào cả em. các bạn có mặt trong trường quay hôm nay. Em tên là Phan Thị Huyền Trang, năm nay em 33 tuổi. Hiện em đang sinh sống và làm việc tại Thủ Đức. Công việc của em là em kinh doanh thời trang ạ. Mình kinh doanh riêng hả em? Dạ. Kinh doanh online hay là có shop, có địa chỉ? Dạ, có shop ạ. Dạ. Vậy hả? Rồi, quê mình là ở đâu? Dạ, quê em thì Thừa Thiên Huế ạ. Quê Huế mà mình sống ở Thủ Đức. Dạ. Lâu chưa em? Dạ, em sống từ bé đến giờ. Ồ, vậy Dạ. hả? Rồi, điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ, ưu điểm của em là em thích giúp đỡ người lớn tuổi. Em thích nấu ăn. Em thích ca hát ạ. Và em thích đi du lịch ạ. Ủa, thích chở người lớn tuổi là gì em? Dạ, ví dụ như là những người già lớn tuổi rồi
ví dụ như có bệnh, em thường rất là muốn chia sẻ những nơi mà thăm khám bác sĩ tốt. Như thế tốt quá ha. Bạn trai? Dạ em thì ưu điểm của em thì em biết nấu ăn, biết quan tâm chia sẻ người khác, rồi biết tự lập, rồi cũng biết chiều chuộng bạn nữ. Chiều chuộng bạn nữ? Dạ. Cái này phải chiều thôi. Hồi nãy em nói em mấy tuổi? Dạ em 38 tuổi. Em sinh năm mấy? 1981 ạ. 81 là 37 chứ. Tuổi mẹ. Tuổi mẹ hả? Dạ. Tuổi mẹ nữa. Tuổi mẹ là tuổi gì sao? Tuổi cha là 38 đúng không? Dạ tính tuổi âm mình á. Tính Rồi, là mẹ tính là mẹ mang trong bầu mà 9 tháng 10 ngày á. Rồi nhược điểm của bạn trai là gì? Dạ em nhược điểm thì nhiều lắm chị ơi, nhưng mà em chỉ kể một số đặc điểm nổi trội thôi. Rồi. Thứ nhất là em không thể đi tàu xe được. Không đi đâu? Không thể đi tàu xe được say sóng á. Không đi tàu xe được. Dạ. Rồi cái thứ hai là em ăn nhiều lắm. Ủa em đi xe ô tô cũng đi không được luôn hả? Dạ cái đi không được chị. Ủa vậy nếu vậy em mỗi lần em đi đâu thì em di chuyển, em có đi đâu xa chưa? Dạ em đi thường em đi phượt thì đi bằng xe máy vậy là chưa có đi du lịch ở đâu xa hết. Dạ, vòng chưa vòng chị. thôi. Dạ. Rồi ơi, bên đây cô gái này là thích đi du lịch. Em đi du lịch bằng gì em? Dạ em đi máy bay ạ. Trời, đi máy bay được không em trai? Dạ được chị. Thì có gì đâu, bên kia đi máy bay em đi xe máy chừng nào tới. Rồi còn tật xấu gì nữa em? Dạ em tật xấu thì thứ nhất là em thường không biết có nên nói không, đây cũng ngại quá. Kệ nói đại đi, ha. nói cho bạn kia bạn rồi. hiểu. Thứ nhất là em không mặc đồ lót chị ơi. Hả? Cái gì? Dạ, em thường không mặc đồ lót. Hiện tại giờ có mặc không? Dạ không luôn nó nhột nhạt khó chịu lắm chị ơi. Kỳ vậy? Dạ. Hồi nhỏ ba mẹ không có mua cho mặc hả hay sao? Không phải, thở mới phát triển lên thì gia đình có quan tâm chứ, cha mẹ nào cũng phải lo cho con cái gì cái vị thành niên mà. Xong rồi em cảm thấy không được thôi cứ bỏ hết, không có mặc được. Mai là em nam chứ em nữ là mệt lắm mà. Dạ cái thứ hai nữa em thường ngủ là sexy không mặc đồ chị. Trời đất ơi. Dạ. Đúng rồi, ra đường không còn không thèm mặc nữa, ở nhà bận chi. Không chị ơi, tại vì em thường ở trong trang trại riêng mình, ở đó có bò không, ở đâu có người đâu. Trời đất ơi. Em không sợ bò nó nhìn thấy Dạ với lại thường em có tật xấu đêm đó là em thường đi toilet đi lắm chị ơi. Đi toilet thì sao? Dạ mỗi lần đi nó dướng bận mất công lắm, chỉ cần mình không mặc đồ ra là ngay là xử thôi. Rồi có rửa không? Dạ cũng thỉnh thoảng ở dơ. Trời cái gì vậy trời? Thôi dừng chỗ này được rồi đó. Trời ơi, tôi cái thấy gì chỗ vậy? này nó không ổn lắm rồi đó. Thôi giấu bớt đi. Dạ. Chuyển qua bạn nữ đi, cái này nguy hiểm quá. Sao em cảm nhận em khi em nghe anh chia sẻ cái tật xấu của ảnh thì em thấy sao? Dạ ảnh thật thà. Thật thà. Nhưng mà em nghe tật xấu của ảnh em có thấy sợ gì không? Dạ cũng sợ. Dạ cũng sợ. Không em ơi, các em về anh sẽ cải thiện. Cổ thấy cái mặt cổ hơi hoang mang, còn sợ hay không thì tôi chưa biết. Có điều hơi hoang mang thôi. Rồi mình có cái yếu điểm gì không em? Dạ yếu điểm của em là em hay quên với lại em hay khóc. Hay khóc chuyện gì ví dụ như là ai nói những điều gì thí dụ như hơi xúc phạm chút thì em cũng là hay tổn thương là khóc. là em khóc. Dạ. Và thêm một đặc điểm nữa là em hơi nói nhiều, mà chắc do ngành nghề kinh doanh buôn bán của em ạ. Rồi mỗi lần khóc vậy rồi bao lâu mình tự nín hay là phải có người dỗ hay là bao lâu thì mới nín? Dạ em tự nín. Tự khóc tự nín luôn ha. Dạ. Em ơi em khóc nhiều cần người dỗ không em? Anh dỗ cũng được nhưng anh nhớ bận đồ là được. Rồi bây giờ á là mình nói cho bạn gái chị biết là mình đã trải qua mấy mối tình rồi. Dạ em thì nếu mà chính thức chỉ có một mối tình. Còn chị cái râu ria thì nhiều đúng không? Dạ không, em không có ria. Từ nào chỉ quen một người thôi. Một mối tình. Dạ 7 năm. 7 năm? Dạ 7 năm chị. Quen 7 năm hay là chia tay 7 năm rồi? Dạ quen 7 năm, chia tay 3 tháng rồi. Mới chia tay 3 tháng à? Dạ. Rồi lên đây ngồi rồi. Dạ đúng rồi. Rồi quên tình cũ 7 năm thôi chưa? Dạ quên chị, dứt điểm rồi. Cái gì? Trời ơi. Dạ ngày quen 7 năm mà mới 3 tháng quên hết trơn rồi được. Dạ ngày xưa cô ấy là học trò của chị em. Rồi em ở Sài Gòn mới ra trường về, rồi cái đi về để gặp mặt. Mà em hay có cái tật hay cầm ràm cãi nhau, gặp mặt cái là nói chuyện cãi nhau. Cái gì gặp mặt nói chuyện cãi nhau, cái gì đi cái về gặp mặt nói chuyện với nhau, riết thương nào quen không hay. Đó. Mà quen 7 năm có cãi nhau rồi đi không? Dạ đúng rồi, giờ anh quen thì công tụi em quyết định chia tay là do là lý do là không hợp thôi.
7 năm Dạ. mà mình không tìm hiểu được hết luôn em hả? Dạ tìm hiểu chiên sâu không có, mình chiên xào thì có. Là làm sao? Dạ sử dụng từ chiên xào này nó hay, nó xàm quá, tức là anh làm Sao? nghệ quá. Bạn này có những cái từ ngữ sao nó nói rõ rõ lên đi cho bạn gái Dạ bên đây chiên xào tức là thí dụ mình ôm móc hôn hít này đó chị. Ý anh hỏi á, Dạ. là 7 năm tụi em không tìm hiểu kỹ nhau, không hiểu nhau hay sao mà đợi tới năm thứ 7 mình mới chia tay rằng em? Năm thứ 7 em mới phát hiện ra là mình không hợp. Bị gì Còn 6 năm kia là hợp hả? Dạ năm kia là thấy mình Không có hợp thể- điều gì? Cổ thì đam mê nghệ thuật. Ủa, đam mê nghệ thuật đâu có liên quan gì tới tình yêu đâu em. Dạ thích chụp ảnh, là thích đi đây đi đó, đi từ lưa, thích đi nào đi à. Vậy 6 năm trước bạn ấy có chụp ảnh không? Có, nhưng mà gần gần em chấp nhận được. Còn người này đi tuốt rồi đi mấy ngày mới về thôi. Nếu mà gia đình vậy thì có người vợ vậy thì em không chấp nhận được. Kỳ lạ nha. Dạ. Nếu giờ em gặp người yêu ví dụ đi quay phim đi cả tháng đi, như tụi anh mỗi lần đi quay phim đi làm nghệ thuật đi cả tháng 2 tháng á, Dạ. rồi sao? Thì đó là tùy công việc. Còn cái này là chỗ thích đi là vì lý do cá nhân, đi chơi cho vui vậy thôi, chứ không phải là vì công việc. Nếu vì công việc mình có thể chấp nhận được. Dạ. Bạn gái bên kia bạn có hay đi chụp hình 1-2 ngày không bạn? Dạ. Hay đi chơi, đi chụp hình, đi chơi rồi 1-2 ngày. Ở bên đây thích đi du lịch lắm à. Dạ thỉnh thoảng ạ. Thường em đi du lịch em đi với ai? Dạ em đi với em gái em ạ. Đi với em gái. Dạ. Đi chơi vậy đó. Dạ. Rồi tình trường mình thì sao em? Dạ em trải qua 2 mối tình ạ. 2 mối tình. Một mối tình là thời khi còn đi học là thì cái đó là mối tình trẻ con thôi ạ. Rồi cái mối tình dạ mối tình thứ hai thì em chia tay cách đây khoảng 1 năm nay. Lý do là anh ấy sống hướng ngoại, còn em thì em không sống hướng nội. Thì sau khi mình tìm hiểu nhau thời gian thì mình cảm thấy là hai người không có thích hợp với nhau. Thì nên tụi em chia tay. Là mối tình nó được bao lâu? Dạ khoảng năm mấy ạ. Năm mấy? Dạ. Đó, ví dụ năm mấy là mình thấy không hợp, mình chia tay rồi. Không hiểu sao anh kia anh quen sao tới 7 năm anh mới phát hiện không hợp. Rồi bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Dạ em muốn tìm một mẫu người bạn trai của em là cao khoảng 1m7 ạ. Có dư luôn. Dạ em 1m73 chị. Rồi được. Ít nói, nói chung là phải biết thương yêu chăm sóc người lớn tuổi giống em vậy đó. Rồi, cái đó dễ rồi. Dạ. Em có một mẫu hình lý tưởng nào không? Có cái mẫu hình lý tưởng không? Dạ mẫu hình lý tưởng của em thì nói chung là em tương đối thôi. Dạ đàn ông đối với em là tương đối thôi, không quá hào nhoáng, không cần quá xuất sắc ha. Dạ. Chủ yếu là có cái tấm lòng thương Dạ, yêu dạ. người lớn tuổi. Dạ. Rồi Rồi, có những điều gì em không thích ở người bạn trai? Dạ không chung thủy, lăng nhăng, ki bo, keo kiệt, nói nhiều. Em trai em thấy được Dạ. đáp ứng được bao nhiêu phần trăm? Em thấy 100% anh. 100% luôn hả? Dạ 100%. Em thì không keo kiệt, cũng không bi bo, không nói nhiều, mà đụng chuyện thì nói thôi. Có chăm sóc người lớn không? Dạ, em thì dĩ nhiên nhìn người lớn là phải là thương yêu chăm sóc người già. Nhiều khi em ra đường thấy người già đi một mình em tới ở nhà cô ở đâu, con chở cô về. Rồi vậy Dạ. tốt rồi. Tốt. Em muốn tìm một người yêu thương như thế nào? Dạ em thì cần một người bạn gái thì cá tính mạnh anh, phải giúp cho mạnh lên. Nếu mà ngoại hình thì xì tin càng tốt, bởi nhưng mà cũng vì nhà không kém phần công dung công hạnh. Chị qua chị nhìn em rồi. Nói chung là cái hình mẫu Chào phải em. từ chị cắt từ cửa lên em mới chịu á. Cá tính mạnh là mạnh sao? Mạnh chỗ nào? Dạ mạnh cỡ như má em vậy đó. Má em sao? Dạ má em là bà Năm mà nổi tiếng là hung dữ nhất vùng. Ủa thích kiếm vợ nọ hung dữ hả? Phải dữ hơn nữa, dữ vậy chị không được em mà. Phải dữ hơn nữa. Rồi Dạ. còn gì nữa? Rồi thì không cao cũng không đừng cao quá chị, phải tròn tròn bự bự giống chị em mới chịu. Rồi. Về ôm nó mới đã. Về xào nấu gì đó phải không? Dạ đúng rồi chị. Còn gì nữa không? Có điều gì không thích ở người phụ nữ không? Điều em thích phụ nữ là người ở dơ chị. Ở dơ mà cái vụ bày hày quá rồi hay nó cằn nhằn cạp ràm, chẳng thà nói lần một thôi em chịu nổi, chứ nói nhiều quá em đi luôn á. Để mình em ở dơ được rồi ha. Dạ em thấy vậy chứ không ở dơ đâu anh. Khi nào mà tại vì có mình em thôi. Chứ mà có người bên ngoài hoặc là có ai đó là gần gũi tiếp xúc thì em là luôn thơm tho sạch sẽ, luôn gọn gàng. Khi nào thì em tiến tới hôn nhân được? Nếu được thì có thể là cuối năm sau. Hả?
Cuối năm sau chị. Cuối năm sau. Dạ. Rồi mình sẽ lập nghiệp ở dưới Củ Chi luôn. Dạ, nhà em thì được không gì được, chứ được cái bất động sản nhiều lắm chị. Bất động sản nhiều lắm. Dạ. Bản thân em được có được mấy cái? Bản thân em thì nhiều. Của em á nha, chứ không nói của em không có, của ba má không à. Của ba má không, ta nói của riêng dạ, em kìa. Ba má không giữ được cái không giữ, nhưng mà ba má biết tiết kiệm rồi, ngày xưa mua đất mua đai rồi nhiều lắm. Mà nhà có mấy anh chị em? Nhà em thì có 2, em là út rồi, chị 2 là giáo viên. À, vậy coi như là cũng là khó út thương nhờ út chịu rồi phải không? Dạ đúng rồi chị. Của ba má cũng như cái này sau này cũng của mình cái gì? Dạ. Rồi chuẩn bị sẵn sàng để mọi thứ để tiến tới hôn nhân chưa? Dạ, ba má chuẩn bị 2 tỷ á. 2 tỷ. Dạ. Đám cưới không 2 tỷ? Không, đám cưới xong mà cho lên lập nghiệp á. À, là cho 2 tỷ đi đám cưới, lấy vợ đúng không? Dạ. Mà má giữ lắm hả? Hay giữ không giữ mà chằn lắm. Chằn lắm hả? Nói tiếng giữ thì không hay lắm, bị nhưng nó mà má có đưa ra cái tiêu chuẩn con gái con dâu như thế nào không? Má nói thì cứ chọn giống má được rồi. Trời đất ơi. Bởi vì hai ngổ vậy gặp nhau có lẽ cũng vui lắm. Rồi có làm dâu không? Muốn làm muốn không chị, em có trang trại riêng mà. À, em có trang trại riêng. Dạ. Nhưng hiện giờ em đang ở chung với ba má hay đang ở riêng? Dạ, ở chung ở riêng luôn. À. Tức là ban ngày về em phải lo cơm nước ba má, xong mà tối đi vô trang trại. À, má em lớn tuổi chưa? Ba má bao nhiêu tuổi? Má sinh năm 60, ba sinh năm 54. Ồ, còn trẻ mà. Dạ. Rồi, ok được. Có yêu cầu gì nữa không? Có tiêu chuẩn gì, cái gì không thích ở người bạn trai nữa không? Nói để tôi kiểm tra nha. Chứ, không chịu nói là mai mốt đủ thừa là mai không đúng là không được đâu à. Dạ Đừng có mắc cỡ, đừng ngại ngùng gì, có cái tiêu chuẩn gì thì cứ nói. Có cái gì mình không thích mình cứ nói. Dạ. Nói đại đi em. Dạ. Ngại rồi em Linh qua Linh hỏi giùm em đi. Ngại không dám nói. Bây giờ để em qua anh ơi. Dạ. Nhưng mà anh trước khi em qua anh hỏi nè. Dạ. Có 2 tỷ trước thiệt phải không? Dạ có à. 2 tỷ nhưng mà cho 20 có 200 hay cho hết 2 tỷ? Ba má nói ba má sẽ đầu tư thôi. Chứ cái chuyện thì chắc chắn là ba má đầu tiên phải đứng tên rồi, em chắc không được quyền rồi. Nhưng mà chắc chắn có cho 2 tỷ không? Dĩ nhiên em út mà, nhà dĩ nhiên là sau này còn ai nữa. Nghe 2 tỷ mừng quá. Cái đó số tiền nhỏ thôi. Chào em gái. Dạ em chào Dễ anh thương. Linh ạ. Dạ. Chắc ông Mai bà mối cũng được 10%. Anh bên trai ở đây á là một con người cũng rất thật thà phải không? Có những cái điều sao sâu kín mà cũng kể hết nữa. Cái chuyện cho 2 tỷ cũng kể nữa. Anh thấy rằng cũng ổn định, nhưng có một cái này nè, không hiểu tại sao mà quen một mối tình 7 năm mà đến năm thứ 7 thì mới không hợp nhau, 6 năm kia hợp. Thì cái này em chúc em kiểm tra lại nha. Dạ. Bên đây thì thấy hiền lành á. Dạ. Em có cần điều gì, em ghét nhất cái điều gì ở người đàn ông nữa không? Thì em không thích đàn ông càm ràm. Càm ràm. Em có càm ràm không em? Dạ không ạ. Không có. Rồi không thích gì nữa? Về ngoại hình á? Ngoại hình thì cao tầm khoảng 1m7 ạ. Rồi cao hơn rồi 1m9 luôn á. Thì hơi tròn người chút ạ. Vậy thôi được rồi ha. Dạ. Rồi nãy giờ em thấy cái tính tình của anh có hợp với em không? Dạ cũng có chút. Có chút thôi hả? Dạ. Thôi để hai người nói chuyện nha. Dạ. Chứ anh thấy bên đàn gái dễ thương rồi đó. Đàn trai thấy chịu đàn gái rồi đó. Đàn gái có cũng chịu nhắc đàn lại trai. vụ đàn trai có sẵn 2 tỷ rồi nha. Rồi hôm nay em đi chưa? Đi với ai em gái? Dạ hôm nay em đi với lại 2 em gái của em và em trai của em ạ. Em ruột luôn đó hả? Dạ, một người em ruột và người em họ em. Rồi cho chị gặp em ruột của em rồi. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, em chào anh Tân ạ và tất cả các bạn khán giả đang xem chương trình ạ. Em tên là Thanh Thảo, em là em gái ruột của chị Trang. Rồi. Thì chị Trang khi mà ở nhà thì tính tình chị rất là vui vẻ, hòa đồng, mà nói chung là rất là giỏi giang chị. Thì em thấy là chị là khá là hoàn hảo. Còn về anh Tân á, theo cái nhận xét riêng của em á, thì em thấy là anh Tân là một người hiền lành, điềm đạm và tính tình thì chân thật nhưng mà hơi bị quá mức tí xíu. Thì tới đây cũng là một cái duyên rồi, thì em mong anh chị là sẽ cho nhau một cơ hội để có thể là tìm hiểu nhau một cách kỹ càng hơn ạ. Em cảm ơn ạ. Rồi cảm ơn em. Tân đi với ai Tân? Dạ đi với chú ruột ạ. Chú ruột hả? Dạ chú ruột. Thời chú trẻ với trời. Dạ. Sao chú? Chào Quyền Linh và Cát Tường và các bạn ở đây. Dạ chào chú. Đây là nhờ có đây mới có ba của thằng Tân. Rồi nói chung là thằng Tân là nó cũng tự lập từ nhỏ. Rồi nói chung là tới 30 mấy 40 tuổi mà chưa có vợ là nó yêu đương vất vả mà kết quả cũng như không rồi. Bây giờ thôi tới chương trình này tạo cho nó một cơ hội để cho nó bấm chuông để về có con dâu cho bà chị tôi cho vui thì vậy mà. Chuông ở đâu bấm chú?
hai đứa thôi chứ mình đâu có bấm, thì chủ yếu là bơm vô làm sao cho nó mạnh để cho mà hai đứa nó bấm thôi chứ đây không có chuông. Bấm để cho nó về nó kết hợp với nhau cho nó hạnh phúc vậy thôi. Nhưng mà ba má bơm 2 tỷ, chú có bơm cho miếng nào nữa không? Cái đó mình không hứa được, nhưng mà điều mình thực hành thôi. Dạ. Mà mình không nói hứa chi mà tính trước bữa không tới. Dạ. Thực hành thôi. Dạ. Có đám cưới là mới thấy được đúng không chú? Cái đó nhưng mà chú nhận xét cô gái bên đây như thế cô nào? gái này nói chung là đẹp, nhưng mà có vẻ là hơi rụt rè, hơi hiền tí xíu. Thì hai người hiền hết, thì nói chung là hạnh phúc là hai người tạo với nhau ở suốt đời thôi. Dạ. Chứ mình bây giờ mình ủng hộ một phần nào thôi, chứ cái duyên số là hai người, mà ông Mai bà Mối này kết hợp vậy là thôi thấy cũng được, ok rồi. Rồi, cảm ơn chú. Chú cũng có duyên ghê à. Dạ em của ba nhờ có chú mà mới có ba đó. Chú trong chú đạp ba mới ra ngoài. Dạ. Nãy chú nói rồi đó. Dạ. Nhưng cái vụ 2 tỷ đó không biết chú có Chú ơi, chú bơm thêm mà điều chú mà. không có nói trước. Chừng nào tới đó rồi nhiều khi chú quất cho thêm 1 tỷ nữa đó. Rồi, mở rào. Hai bên sẽ gặp mặt nha, trò chuyện. Dạ. Anh có món quà tặng em. Dạ, em cũng có món quà em tặng anh ạ. Rồi, cảm ơn em. Có gì đó cầm quá. giấy gì đó. Giấy bài hát. Đây. Gì đây nè, cầm đi cái gì đây? Đứng gồng quá, ngồi xuống đi. Em gồng quá, em run quá lên bây giờ thấy khớp quá trời. Khớp quá hả? Dạ. Thôi giờ hai bên thoải mái nói chuyện đi. Các bạn cảm nhận như thế nào về nhau lần đầu tiên các bạn gặp? Cho phép đây trước nha. Dạ. Anh thấy em xinh gái quá, đẹp gái quá. Là một cái hình mẫu nhỏ xinh giống như má anh vậy đó. Anh chọn rồi đó, nhưng mà không biết cái người cá tính của em có mạnh hay không nữa, anh cần điều đó. Bởi vì anh lì lắm, không ai trị được hết á. Nhà má nói tí trước tí sau bà phan đồ, phan anh chụp, không nhầm hết á. Nên bây giờ cần một người phan cho mạnh lên. Mà có thể mà phan mà anh không cần chụp, anh đưa mặt anh đỡ á, anh đang cần người đó đó. Dạ. Chi ngu vậy trời, người ta phan phải đỡ né chứ tự nhiên phan đưa cái mặt vô đỡ. Dạ. Em thì em thấy ngoại hình của anh thì dễ nhìn ạ. Anh nói chuyện thì hiền, thật thà. Thì trên đây anh có gì một bạch hết. Những cái tật xấu như là những cái sở thích hàng ngày, những cái tính cách của mình, để mà trong vài ba phút ngắn ngủi mình có thể phải đó là với nhau đến có lẽ là 50% thì tốt hơn nữa. Rồi cái không vấn đề tiếp sau nữa mình có thể từ từ tìm hiểu. Em thì hôm nay em đến đây thì em có một đoạn bài hát em gửi tặng cho anh cũng như là tất cả mọi người trong đây ạ. Em xin hát ạ. Anh đến với em vào một ngày trời đẹp nắng, một ngày phượng hồng thắm trong đôi mắt buồn xa xăm. Phượng hay băn khoăn tưởng chừng như cô đơn, nên khi chiều xuống thấy vẫn vương trong tâm hồn. Anh có biết không, hè về phượng hồng đẹp lắm, tình mình càng nồng thắm cho bao ước vọng trao dâng. Giờ trong tim em màu hồng không phôi phôi, xuân qua hè tới ta nhớ nhau luôn phượng ơi. Em xin cảm ơn ạ. Hay quá. Hay quá, tiến tới hát đi, tới em đó. Em hát hả? Em mày hát thì dở lắm nhưng cũng ráng bừa luôn. Bừa rồi ha. Ráng bừa rồi ha. Sáng xào nấu đi cưng. Sao đây? Bừa tới hát bài gì đó, hát đi, tặng đáp lại đi. Đáp lại ha. Thôi em hát bài Number Chơi One luôn. em ha. Anh Number One nha. Ừ. Dở đừng chơi nha. Dạ. Run quá. Cho em lấy hơi anh ha. Có thắt dây nịch kỹ không? Dạ có. Ừ. Hít vô ra đi. Anh xin thề anh sẽ yêu mãi thôi.
yêu em nằm say suốt đời. Anh nằm bừng qua anh đẹp trai dễ thương và con tim rất chung tình. Gặp em đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng nghĩ chi em ơi. Yêu anh nhé. Nhảy Người lên. anh yêu ơi. Nhảy. Em có nghe trong tim bao tiếng yêu vang lên dành cho em đó. Người anh yêu ơi. Mới chỉ xa xôi em biết không em ơi. I love you. Quá dữ, quá dữ. Nó nghe nè. Chắc tôi chết quá. Ủa, Quá dữ. Lúc mà giữ mấy bò hay hát bài này lắm hả? Không có anh. Em giữ hát bài khác. Giữ bò hát bài gì? Dạ đi chân bò cầm cái cờ to bò không đi tan lấy cây chọc đít bò. Bỏ chạy. Em tưởng tượng hát với bò phải không? Dạ. Mà không bận đồ. Xong rồi đứng hát. Trời ơi sao nó lèo bèo vậy trời. Ủa nó nghe nè, rồi mai mốt lấy vợ về rồi có bận đồ không? Lấy vợ về chắc phải mặc chứ chị. Có không? Tối ngủ chắc phải khép nép tí xíu. Khép nép tí xíu hả? Ủa giờ ngủ là banh càng lắm hả? Dạ em thì sở thích thôi thì xưa vậy. Sở thích thì xưa giờ là vậy. Trước xưa giờ vậy. Dạ. Thôi vô chuyện tình cảm đi. Bây giờ em thuyết phục cô gái đi. Hỏi cô gái giờ mình hẹn hò đầu tiên ở đâu, như thế nào đó. Cô ở Thủ Đức đó, em ở Củ Chi đó. Rồi coi Em sắp Củ xếp Chi, Thủ Đức sao thì em có thể đi từ xa được. Nhưng mà anh thấy em có dễ rụt rè. Em kinh doanh cháu nhiều nữa thì cái này là một điểm mạnh rồi. Anh thích phụ nữ nói nhiều mà nói chuẩn, nói làm sao thuyết phục được người khác. Em là hình thể rất là ok rồi. Dạ em cảm nhận gì anh? Dạ anh nói chung anh cũng hiền, anh thật thà. Dạ anh Có cần đứng lên xem cho kỹ. không body anh là em thấy là được rồi đó, ổn rồi đó. Dạ. Em cái coi đi anh men lì, anh tham em men lì mà. dạ, hẹn nhau hẹn ở đâu nè? Giờ hỏi sắp xếp cái chuyện hẹn hò coi. hỏi hẹn đâu, đừng nói hẹn chỗ chăn bò nha. Em thì nói thật sự em cần một phụ nữ cá tính mạnh. Mạnh cá tính mạnh hoài vậy? Dạ đúng rồi anh. Em thấy cô này có cá tính mạnh không? Dạ cái nghề tay trái của em là cho dai nữa mà, nên em phải cần con cọp. Một gấu thực sự nữa, nên mạnh mẽ lên. Em thử mạnh mẽ cho anh xem đi. Dạ. Người ta mắc cỡ thôi chứ người ta dân kinh doanh mà. Dạ đúng rồi chị. Rồi tiếp đi chuyện yêu đương con cái kìa. Nếu mà sau này cưới nhau thì ai thích con trai con gái gì đó bàn trước luôn đi. Nếu như em có một gia đình thì em đối xử gia đình như thế nào? Dạ em thích, đầu tiên là em thích sanh một bé gái trước, sau đó là một bé trai và kinh doanh buôn bán thì vẫn là kinh doanh buôn bán, nhưng mà em sẽ là cái hậu phương để vững chắc để cho ông xã của em vững bước làm ăn. Nói thật anh cũng thích kinh doanh á, nhưng mà có thể là anh chưa làm được. Anh lập cái trang trại vậy. Thì bây giờ em có thấy là hai ngành nghề của mình nó trái ngược nhau không? Dạ thấy. Ủa sao vậy? Thì anh cứ phát triển trang trại của anh, còn vợ anh thì cứ kinh doanh, có sao đâu. Thì hai ngành nghề nó khác nhau, hai cái sở thích, hai cá tính, em nghĩ em sợ nó cứ lệch lạc với nhau. Thì em có thấy điều đó không? Dạ em cũng thấy chút chút ạ. Nhưng mà nếu mà có cơ hội thì mình sẽ tìm phương hướng nào đó để mà phối hợp với nhau được. Em có nghĩ vậy không? Dạ em cũng nghĩ vậy. Dạ. Và sau này thì kinh tế trong gia đình ai sẽ là người quản lý nếu như tiến tới hôn nhân? Anh thì với anh không giữ tiền được rồi. Bởi vì cái thánh của anh giống như em nói vậy đó, không có keo kiệt. Nên chắc lẽ là tiền trong tay anh sẽ phúng phí nhiều lắm. Nên anh sẽ cần một cái gọi là một cái 500 rồi đó, thải vô anh hít không có ra được. Khi nào nó cần ra nó sẽ ra. Rồi chúng ta còn 30 giây nữa. Mỗi người nói một câu cảm nhận nói thật lòng với đi. nhau. Em cứ nói.
nói một câu thật lòng rồi quyết định bấm nút hay không nè. Chúng ta cảm nhận như thế nào hiện bây giờ? Trong lòng mình thấy thế nào? Thôi em đứng lên thì cảm nhận đi, đứng lên rồi cảm nhận sao? Nói lớn lên. Đánh tay luôn đi. Thì thôi để Cảm nhận sao? Sao nghe lạnh ngắt chị được rồi. Dạ. Thôi để nút bấm sẽ là quyết định của em. Bây giờ nói như thế này. Anh thấy anh với em không hợp. Nó lớn hay nó nhỏ? Dạ. Rồi, cảm ơn em. Dạ. Nói gì vậy? Nói gì dạ, vậy? Em cái câu bùa của em anh. Em rót bùa trong cổ á, em không cho em biết gì đâu. Rồi được rồi, ngồi xuống đi. Thôi. Nói gì vậy em? Nói ngỏ chị nghe coi. Nói cái gì chút mình Nói biết. gì vậy? Đừng có bị dụ nha. Nói gì vậy? Đặt tay vào nút bấm. Anh nói em là nên cho cơ hội. À. Không dám nói lớn cho bà con người ta nghe nữa. Chơi năn nỉ. Đúng rồi, phải đây, năn nỉ ý thôi. Nút bấm là đây nha. Dạ. Ủa sao đụng hoài nó không thấy hả? anh? Kiếm gì á? Nốt à. Kiếm đi. Trời ơi. Bên kia. Trời đất ơi. Được chưa? Dạ rồi ạ. Vòng lên trên. Trời ơi. Quýnh hết chứ. trơn. Rồi suy nghĩ thật kỹ nha. Dạ. Bấm nút là hẹn hò, trao cái duyên cho nhau. Bấm nút để tìm hiểu và tiến tới hôn nhân, không phải bấm nút để đi chơi nha. Suy nghĩ thật kỹ. Bấm nút là trao cái duyên của mình đi. Trao duyên rồi là mất duyên, không có lấy lại được nha. Rất là nhiều người đang theo dõi chúng ta, gia đình, bạn bè, người thân. Hãy quyết định thật kỹ và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Mời hai bạn. Tại sao không bấm? Tại sao cả hai đều không bấm? Em trai tại sao không bấm? Dạ như em đã trao đổi, em cần một người cá tính rất mạnh với lại rất là nhạy bén. Em thấy bạn nữ cũng hơi rụt rè. Còn bạn gái? Dạ em thì em nghĩ là giữa em và anh Tân có nhiều điều không có phù hợp với nhau. Nên em quyết định là em không bấm á. Nãy em nói nhỏ nhỏ cổ gì vậy? Giờ bật mí luôn đi, nói nhỏ gì vậy? Em nói là có thể trên đây mình bấm vô ra ngoài mình sẽ có cơ hội tìm hiểu tiếp. Tào lao. Ở trên đây là cơ hội, ở cái ghế đó, cái ghế rất là thiêng liêng. Ai bấm nút trên đó là người ta cơ hội tiến tới hôn nhân rất là cao. Từ cái ghế này mà không có bấm là bấm. coi như không có duyên đó em. Dạ. Nha, là mất cái duyên rồi đó. Dạ. Chứ không có ra ngoài gặp nhau gì nữa đâu. Ra ngoài người ta sẽ có một cái duyên khác. Dạ. Thật sự là ngày hôm nay sau khi chương trình này phát sóng thì chắc chắn là tụi em sẽ có những cái duyên mới. Bởi vì có rất là nhiều người đang theo dõi. Bởi vì nhận xét riêng của chị là em gái là một em gái rất là dễ thương. Một em gái rất đầy đủ những cái tiêu chuẩn để cho một người đàn ông có thể tìm để làm vợ. Em cũng vậy, em là người đàn ông rất là vui vẻ, rất là chân thành. Nhưng chỉ tiếc đúng như bạn gái nói là hai bạn có lẽ chưa có khớp lại được với nhau. Nó chưa có bắt nhịp được với nhau trong những cái phút ít ỏi trên sân khấu này. Tuy rằng ít nhưng có nhiều người nhìn nhau ở cái nhìn đầu tiên là người ta đã cảm thấy người ta là thuộc về nhau rồi, người ta sẽ bấm. Không sao cả, mình cảm thấy không phù hợp là mình không bấm, đó là quyền của hai bạn. Thay mặt chương trình chúc hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình nha. Rồi.